네, 안녕하세요. Xin chào mọi người ạ. 오랜만에 뵙습니다. Lâu rồi mới gặp lại mọi người ạ. 일주일 만에 뵙습니다. Một tuần rồi mới được gặp lại ạ. 예, 저는 월요일 날 싱가포르에 다녀왔습니다. Sáng thứ hai vừa rồi thì thầy đã đến Singapore ạ. 저희 싱가포르에서 동남아 전도인 수련회가 있었습니다. Ở Singapore đã diễn ra hội tu dưỡng nhà truyền giảng Đông Nam Á. 그래서 동남아 지역에도 우리 교회가 복음을 전하고 있는데요. Ở khu vực Đông Nam Á thì tin lành của chúng ta cũng đang được truyền giao ạ. 예, 필리핀은 성도가 너무 많고요. Ở Philippines thì có rất là nhiều tín hữu ạ. 성도가 10,000명 정도 되는 것 같은데. Số tín hữu ở Philippines là khoảng 10.000 người ạ. 필리핀은 같이 할 수가 없고 Nên là Philippines không có thể cùng đồng hành trong hội tu dưỡng lần này ạ. 나머지 Thì số còn lại 베트남, bao gồm Việt Nam, 캄보디아, Campuchia, 태국, Thái Lan, 미얀마, Myanmar, 싱가포르, Singapore 말레이시아 và Malaysia. 이렇게 6개 국가 선교사들이 모였습니다. Và các nhà truyền giáo của 6 quốc gia này đã cùng nhóm lại trong hội tu dưỡng các nhà truyền giảng Đông Nam Á. 네. 네, 참 복음이 계속 전해지고 있고요, 각지에서. Và ở mỗi khu vực tin lành của chúng ta đang được truyền giao ạ. 네. 이게 미얀마는 한 1,200명 성도가 있더라고요. Ở Myanmar thì có khoảng 1.200 tín hữu ạ. 네. 그리고 태국도 우리보다 베트남보다 늦게 전도가 시작이 되었는데 Ở Thái Lan mặc dù là bắt đầu việc truyền giảng chậm hơn chúng ta, 200 이번에 수양회를 했는데 250명 정도 모이신 것 같아요. nhưng mà trong hội tu dưỡng mùa hè lần này thì có khoảng 250 người đã nhóm lại ạ. 많이 모이셨죠. Nhóm lại nhiều đúng không ạ? 우리 베트남이 이번에 수양회 때 270명 모였거든요. Ở trong hội tu dưỡng Việt Nam vừa rồi thì chúng ta có 270 người nhóm lại ạ. 네. 따라잡힐 수도 있겠어요. Nên chúng ta cũng nên là chắc là người ta cũng theo kịp mình mất ạ. 네. 열심히 전도해야 Nên chúng ta 되겠습니다. phải truyền giảng một cách chăm chỉ thôi ạ. 네. 캄보디아도 열심히 하고 있고 Campuchia cũng đang rất chăm chỉ ạ. 싱가포르나 말레이시아는 Ở khu vực như là Singapore hay là Malaysia 너무 잘 사는 나라더라고요. là những quốc gia họ sống rất là sung túc ạ. 그래서 전도하기 너무 Bởi 어려워요. vậy nên cái việc truyền giảng ở đó cũng rất là khó ạ. 네. 거기 사는 것 자체가 Chính cái việc sống ở đấy ạ 너무 어려운 일이더라고요. là cái việc rất là khó khăn ạ. 네. 뭐 월급은 많지만 Mặc dù lương của họ cũng cao 그만큼 써야 되는 게 많고 nhưng mà cũng có rất là nhiều cái họ phải sử dụng tương đồng với cái số lương mà mình kiếm ạ. 그리고 도시가 정말 화려하더라고요. Và thành phố họ rất là hào hoa, 높은 건물도 많고 có rất là nhiều tòa nhà cao tầng ạ. 사람들의 마음이 Nên là tấm lòng của con người ạ 다 세상으로 가 있는 것 같아요. đều là hướng về thế gian thôi ạ. 그래서 결론은 Nói chung kết luận của thầy ạ 베트남이 제일 좋구나. là đối với thầy Việt Nam là tốt nhất ạ. 베트남이 제일 좋구나. Việt Nam là tốt nhất ạ. 네. 네, 우리 열심히 전도해야 되겠습니다. Chúng ta phải truyền giảng một cách chăm chỉ thôi ạ. 각 나라별로 선교지별로 어려움이 다 있으신 것 같아요. Mỗi nơi truyền giáo ở mỗi quốc gia thì đều cũng có khó khăn riêng ạ. 우리가 각 집안 그 사정을 들여다보면은 다 어려운 것들이 있잖아요. Nhìn vào sự tình của mỗi gia đình thì đều thấy là có cái khó khăn riêng ạ. 네, 그것처럼 Cũng vậy ạ. 이게 각 나라들도 Mỗi quốc gia 잘 아무 문제 없이 보이지만은 nhìn thì có vẻ như là mọi thứ nó đều diễn ra tốt và không có vấn đề gì. 그 안에는 여러 가지 어려움과 고민들이 많이 있으신 Nhưng 것 mà ở 같아요. sâu trong đó thì có rất là nhiều vấn đề cũng như là nhiều việc phải suy tư ạ. 그래서 참 귀한 것은 Nhưng mà 이제 điều quý giá ở đây ạ 그 각지에 là ở mỗi khu vực 이렇게 전도가 되고 있다는 게 참 đều vẫn 감사가 đang có thể 됐습니다. truyền giảng được. Đây là điều rất là cảm tạ. 마태복음 28장에 보면은 Ở trong sách Matthew đoạn 28 có nói ạ 너희는 가서 모든 족속을 제자로 삼으라 그랬죠? các con hãy đi đến muôn dân và khiến cho muôn dân trở nên môn đồ ta, đúng không ạ? 모든 족속이잖아요. Là đến với muôn dân ạ. 정말 많은 족속들이 있더라고요. Thực sự là có rất là nhiều dân tộc ạ. 그래서 하여튼 이게 말씀이 이루어지고 있구나. Thực sự là thấy là lời của Chúa đang được ứng nghiệm ạ. 우리도 열심히 복음을 전해야 되겠습니다. Và chúng ta cũng phải truyền giảng một cách chăm chỉ ạ. 예, 제가 오늘 끝나고 미얀마에서 만든 영상을 하나 보여드릴게요. Và hôm nay sau khi kết thúc bài giảng thì thầy sẽ chiếu một cái video ở bên Myanmar làm ạ. 미얀마는 이제 성도들이 많이 구원을 받아서 Ở bên Myanmar có rất là nhiều tín hữu nhận được sự cứu rỗi ạ. 예, 그 미얀마 전도인도 있고 Ở Myanmar có nhà truyền giảng người Myanmar 되게 성장된 교회인 것 같아요. và là một hội thánh trưởng thành ạ. 네, 참 어려움이 제일 많은 교회 같은데
Nhìn thì có vẻ như là hội thánh là Myanmar là hội thánh có nhiều khó khăn nhất 복음이 제일 많이 전해지고 있는 것 같습니다. nhưng mà lại là hội thánh được truyền giao tin lành nhiều nhất 예. 잠깐 기도하고 Chúng ta cùng cầu nguyện 시작하겠습니다. và bắt đầu 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển. 저희를 값없이 구원해 주시고 Chúa đã cứu vớt chúng con mà không bắt chúng con phải trả một giá nào. 영원한 생명과 또 이 땅에서 영원한 것을 소망하며 살아갈 수 있는 모든 여건 주셔서 감사드립니다. Và ban cho chúng con sự sống đời đời, cho chúng con mọi thứ để có thể hy vọng vào những thứ đời đời. Chúng con cảm tạ Chúa. 우리가 주님과 함께 동행할 수 있도록 도와주시고 Xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể đồng hành cùng với Chúa. 또 모든 것에 기쁨이 되시는 주님께서 우리 마음 가운데 역사해 주셔서 Nguyện xin Chúa là đấng trở thành niềm vui của tất cả mọi thứ có thể làm việc trong tấm lòng của chúng con. 우리에게 거룩한 기쁨과 평강을 허락해 Xin 주시옵소서. Chúa ban cho chúng con niềm vui, thánh khiết và sự bình an. 또 세상 것으로 채울 수 없는 그런 공허함이 우리 마음속에 있습니다. Ở trong tấm lòng của chúng con có sự trống trải mà không có thể lấp đầy bằng những thứ của thế gian. 참된 만족을 주시는 주님께서 우리에게 만족을 주시고 Nguyện xin Chúa là đấng của sự mãn nguyện thực sự có thể ban cho chúng con sự thỏa nguyện. 또 세상을 살아가는 소망도 우리에게 허락해 주시옵소서. Xin Chúa cũng ban cho chúng con niềm hy vọng để sống ở trong thế gian. 우리가 무엇을 위해 사는지 늘 일깨워 주시고 Xin Chúa luôn khơi dậy cho chúng con biết để chúng con biết được rằng mình sống vì điều gì. 또 영원한 것에 또 가치 있는 것에 우리의 시간과 마음을 투자할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp đỡ 바랍니다. để cho chúng con có thể dành thời gian, đầu tư thời gian của mình vì những thứ đời đời. 주님 오늘도 귀한 시간 주께서 함께해 주시고 Nguyện xin Chúa Ngài cũng ở cùng trong thì giờ ngày hôm nay. 우리 각자에게 필요한 시간이 될 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để đây có thể trở thành thì giờ cần thiết cho mỗi người. 동남아 지역의 각지에서 선교하고 있는 모든 선교사와 그 가정들 또 함께하는 모든 동남아의 식구들 또 복음을 위해서 더욱 간절히 살아갈 수 있도록 도와주시고 Nguyện xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho các nhà truyền giáo cùng với gia đình của mình ở các khu vực Đông Nam Á cũng như các tín hữu ở khu vực Đông Nam Á có thể hết mình vì công việc truyền giao tin lành của Chúa. 또 하나님께서 공급해 주심으로 말미암아 부족함 없이 사역을 할 수 있도록 도와주시기 Xin Chúa giúp đỡ 바랍니다. để mọi người có thể làm công việc của Chúa mà không thiếu sót gì bởi quyền năng và sự giúp đỡ của Chúa. 또 우리 동남아 지역에도 성장하는 교회 또 하나님의 부흥이 일어나는 역사가 나타날 수 있도록 Nguyện xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài giúp đỡ để khu vực Đông Nam Á của chúng con có thể phục hưng được tin lành của Chúa. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 아멘. 네, 요나서 Chúng ta 찾아보겠습니다. cùng mở sách Giô-na. 요나서 Giô-na 1장 17절입니다. đoạn 2 câu 1 ạ. 요나서 1장 17절. Giô-na đoạn 2 câu 1 ạ. 여호와께서 이미 큰 물고기를 예비하사 요나를 삼키게 하셨으므로 요나가 3일 3야를 물고기 배에 있으니라. Đức Giê-hô-va chuẩn bị một con cá lớn để nuốt Giô-na. Giô-na ở trong bụng cá 3 ngày 3 đêm. 4장 Đoạn 4 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 여호와께서 이르시되 너의 성님이 어찌 합당하냐 하시니라. Giê-hô-va Đức Chúa Trời 죄송합니다. 4장 6절. 하나님 여호와께서 박넝쿨을 준비하사 요나 위에 가리게 하셨으니. Giê-hô-va Đức Chúa Trời chuẩn bị một dây dưa và khiến nó bò lên cao phía trên chỗ Giô-na ngồi. 7절. Câu 7. 하나님이 벌레를 준비하사. Ở đây có nói là Đức Chúa Trời chỉ định một con sâu. 이 요나서를 보면은 Nếu như chúng ta nhìn ở trong sách Giô-na, 하나님께서 준비하셨다라고 하는 표현들이 여러 번 반복해서 나옵니다. chúng ta có thể thấy liên tục lặp lại cái biểu hiện rằng Đức Chúa Trời chuẩn bị.
주님은요 Chúa 준비하시는 분이에요. là đấng chuẩn bị. 창세기 22장에 보면은 Ở trong Sáng Thế Ký đoạn 22 아브라함이 이삭을 바칠 때 khi mà Abraham dâng Isaac lên 그 아브라함의 마음을 시험하는 시험이 끝난 후에 sau khi mà thử thách tấm lòng của Abraham kết thúc 하나님이 무엇을 준비하셨습니까? Đức Chúa Trời đã chuẩn bị gì đây ạ? 하나님이 무엇을 준비하셨어요? Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cái gì ạ? 어린 양을 준비하셨죠? Đức Chúa Trời đã chuẩn bị con chiên đúng không ạ? Chiên con. 이삭 대신에 바칠 제물 어린 양을 준비하셨습니다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị chiên con làm tế lễ dâng lên Đức Chúa Trời thay cho Isaac ạ. 그래서 Bởi vậy nên 여호와 이레라는 말씀을 그때 하십니다. từ đó lúc đấy mới xuất hiện cái câu là Jehovah Ide ạ. 여호와 이레라는 뜻은요 Ý nghĩa của từ Jehovah Ide 준비하시는 하나님이다라는 có nghĩa 뜻이에요. là Đức Chúa Trời đấng chuẩn bị ạ. 이레라는 뜻을 보면은 보다라는 뜻을 갖고 있거든요. Cái từ Ide nó còn có nghĩa là nhìn thấy ạ. 하나님이 보신다. Đức Chúa Trời nhìn thấy ạ. 그냥 보고만 계시는 게 Không 아니고요. phải là Ngài chỉ nhìn thôi ạ, 예, 살피신다. mà là đoái xem ạ. 그리고 필요한 것을 준비하신다는 Và Ngài 뜻이거든요. chuẩn bị những cái cần thiết cho ạ. 하나님은 준비하시는 분입니다. Đức Chúa Trời là đấng chuẩn bị ạ. 요나가 Khi mà Jonah, 불순종할 것도 하나님 아셨고 Đức Chúa Trời cũng biết là Jonah sẽ không vâng phục ạ. 또 다시스로 갈 것도 하나님 아셨고 Và Đức Chúa Trời cũng biết được rằng là Jonah sẽ đi qua Taresi ạ. 그래서 풍랑을 일으키시고 Nên là Đức Chúa Trời khiến cho phong ba bão tố nổi lên ạ. 큰 물고기를 준비하신 겁니다. Và đã chuẩn bị một con cá lớn ạ. 이 창세기 1장에 보면 재밌는 말씀이 있어요. Ở trong sách Sáng Thế Ký đoạn 1 có một cái biểu hiện thú vị ạ. 한번 보실까요? Chúng ta cùng xem 창세기 nhé. 1장. Sáng Thế Ký đoạn 1. 창세기 1장 Sáng Thế Ký đoạn 1 ạ. 21절입니다. Câu 21 ạ. 하나님이 큰 물고기와 물에서 번성하여 움직이는 모든 생물을 그 종류대로 Đức Chúa Trời sáng tạo các loài cá khổng lồ, mọi loài động vật thủy sinh tùy theo loại mà sinh sôi nảy nở trong nước. 여기 특별히 하나님이 큰 물고기를 만들어 Ở 주셨습니다. trong này đặc biệt Đức Chúa Trời đã sáng tạo loài cá khổng lồ ạ. 예. 물론 이제 하나님이 창조하신 후에 Đương nhiên là sau khi Đức Chúa Trời sáng tạo 요나라는 선지자가 등장하기까지 cho đến cái thời điểm mà nhà tiên tri gọi là Jonah xuất hiện 수천 년의 시간이 지났죠. thì nó đã mất khoảng hàng nghìn năm trôi qua đúng không ạ? 요나를 삼킨 물고기가 창세기 1장의 이 큰 물고기냐? Liệu rằng con cá lớn mà đã nuốt Jonah vào trong bụng có phải là con cá được nói đến ở trong Sáng Thế Ký hay không? 그건 모르죠. Cái đó thì chúng ta không biết được ạ. 근데 유대인들이 보는 책들에 보면은 Nhưng mà nhìn vào trong những cái cuốn sách mà những người Do Thái xem 그런 이야기는 있습니다. thì có câu chuyện như thế này ạ. 하나님이 요나를 위해서 창세전에 큰 물고기를 예비하셨다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị loài cá lớn từ trước khi sáng thế vì Jonah. 예. 아무튼 특별한 물고기를 예비하신 것 같아요. Nói tóm lại là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị một loài cá đặc biệt lớn 큰 물고기 하면 뭐가 있을까요? Nếu mà nói đến cá lớn thì có những cái loài nào 뭐 있어요? Có là cái gì 고래. Cá voi 근데 고래가요. Nhưng mà cá voi 입은 큰데 miệng thì to 식도는 좁답니다. nhưng mà cái thực quản của nó thì nhỏ hẹp 그래서 이 사람을 삼키기가 좀 어렵대요. Bởi vậy nên là thấy bảo là khó để mà nuốt chửng con người 그리고 이제 뱃속에 들어가면 Và khi mà đi vào trong bụng 산소가 없기 때문에 ở trong đó sẽ không có oxy 이렇게 3일 동안 살기가 참 thì 어렵답니다. rất khó để có thể sống trong 3 ngày 그래서 모르겠어요. 고래가 아닐 수 있고 Nên là có thể là không phải cá voi 어떤 특별한 큰 물고기를 준비하신 것 같습니다. Có lẽ là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị một loài cá lớn đặc biệt 예. 아무튼 하나님은 Tóm lại 요나를 위해서 물고기를 Đức Chúa Trời 준비하셨습니다. đã chuẩn bị con cá vì Jonah 그래서 우리는 하나님은 정말 준비하시는 분이시다. Chúng ta có thể biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng thực sự chuẩn bị 누구를 위해서? Vì ai 나를 위해서. Vì mình 나를 위해서 모든 것을 Chúa 준비하셨습니다. chuẩn bị mọi thứ vì mình 그리고 이 벌레를 준비하셔서 Và Chúa đã chuẩn bị con sâu 박넝쿨을 준비하시고 Ngài cũng đã chuẩn bị dây dưa 그 요나를 경험하게 하셨잖아요. để cho Jonah được trải nghiệm đúng không ạ? 하나님은요 우리가 여러 가지를 경험하기 원하시는 것 Đức Chúa 같아요. Trời có vẻ như mong muốn chúng ta được trải nghiệm nhiều thứ 우리가 자녀를 키울 때 Khi mà chúng ta nuôi con
아이들에게 여러 가지 경험하게 합니다. Chúng ta cho con mình trải nghiệm nhiều thứ à? 그래서 뭐 운동도 배우게 하고 Cho con học thể thao, 뭐 미술도 하게 하고 cho con học mỹ thuật, 또 음악도 하게 하고 cũng cho con học âm nhạc à? 여러 가지를 이렇게 경험하게 하는 거예요. Cho con trải nghiệm nhiều cái à? 어느 쪽에 재능이 있을지 모르니까 Tại vì mình không biết là con mình có tài năng ở phía nào à? 기회를 주는 겁니다. Đây là cho nó cơ hội à? 예, 하나님도 Đức Chúa Trời cũng vậy à? 예, 우리에게 경험하게 하시잖아요. Cho chúng ta được trải nghiệm à? 예. 그냥 하나님이 말로 요나를 책망해 주실 수도 있어요. Đức Chúa Trời có thể trách mắng Jonah bằng lời nói à? 근데 말로 듣는 것보다 Nhưng mà so với cái việc nghe bằng lời nói à? 실제 경험하면은 Thì khi mà 훨씬 mình 더 trải nghiệm thực tế 와닿죠. thì nó sẽ đi vào trong tấm lòng của mình hơn đúng không ạ? 백문이 불여 일견이다. Bởi vậy nên người ta có câu là trăm nghe không bằng một thấy à? 훌륭한 통역사예요. 100번 듣는 것보다 한 번 보는 게 낫다고 그러잖아요. Tức là so với 100 lần mình nghe thì một lần mình trực tiếp thấy nó sẽ khác hơn à? 그래서 하나님이요 우리에게도 여러 가지 것들을 경험하게 하시는 것 Bởi 같아요. vậy nên Đức Chúa Trời cũng dùng nhiều cái để cho chúng ta được trải nghiệm à? 사도 바울 이렇게 이야기하죠. Như sứ đồ Phaolô cũng có nói à? 내가 배고픔도 경험하고 Tôi cũng trải nghiệm cơn đói, 또 어려움도 경험하고 tôi cũng trải nghiệm khó khăn. 많은 것들을 경험했다 그러잖아요. Sứ đồ Phaolô nói rằng mình trải nghiệm nhiều cái đúng không ạ? 예, 그거 하나님이 하신 거거든요. Cái đó là Đức Chúa Trời làm cho à? 요나를 위해서도 그렇고 Vì Jonah Đức Chúa Trời cũng đã làm điều đó à? 우리를 위해서도 그렇습니다. Ai cũng làm điều đó vì chúng ta. 하나님은 인류 역사를요 처음부터 끝까지 준비해 놓으셨습니다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị lịch sử của nhân loại từ lúc bắt đầu cho đến lúc kết thúc à? 예, 인류의 역사는요 아마겟돈 전쟁으로 끝이 나잖아요. Lịch sử của nhân loại kết thúc ở trận chiến Hamagedon đúng không ạ? 전쟁을 하는 나라들도 다 예언되어 있습니다. Ở trong Kinh Thánh cũng tiên tri hết về những quốc gia sẽ tham chiến đúng không ạ? 예, 아이가 태어날 때 Khi mà một đứa trẻ sinh ra, 예, 부모가 아이가 태어나기 전에 준비하죠. ba mẹ sẽ chuẩn bị trước khi mà con sinh ra đúng không ạ? 예, 아이 옷도 준비하고 Chuẩn bị áo cho con, 아이가 먹을 음식도 chuẩn bị cho con những cái đồ ăn 준비를 합니다. để con ăn à? 아이 키울 준비를 하잖아요. Chuẩn bị cho cái việc nuôi con à? 하나님은 아담을 만드시기 전에요. Trước khi mà Đức Chúa Trời sáng tạo ra Adam à? 사람이 살 수 있는 모든 것을 Đức 준비하셨습니다. Chúa Trời đã chuẩn bị mọi thứ để cho con người có thể sinh sống à? 그 우주와 만물을 사람을 위해서 준비해 주신 거예요. Bởi vậy nên là vũ trụ và muôn vật thực tế là Đức Chúa Trời chuẩn bị cho con người à? 그렇잖아요. Đúng không ạ? 우리가 이렇게 지구에서 안전하게 살 수 있지 않습니까? Chẳng phải là chúng ta đang được sống một cách an toàn ở trong trái đất hay sao ạ? 예, 지구의 생명체가 살기 위해서는 20만 가지 조건이 필요하답니다. Để cho con người có thể sống ở trong trái đất thì cần phải có 200.000 điều kiện ạ. 그 중에 하나만 부족해도 Và trong số đó chỉ cần thiếu một cái thôi ạ. 사람 살 수 Thì 없어요. con người không có thể sống được ạ. 그 모든 것을 주님은 사람을 위해서 우리를 위해서 준비해 주신 Tất cả 겁니다. mọi cái đó Đức Chúa Trời đều chuẩn bị vì con người, vì chúng ta. 예, 얼마나 이 지구상에 얼마나 다양한 음식들이 있습니까? Ở trên trái đất này có biết bao nhiêu đồ ăn đa dạng ạ. 바닷가에 가도 Kể cả chúng ta ra biển ạ, 먹을 게 많이 있고요. cũng có rất là nhiều cái ăn ạ. 하늘을 날아다니는 새도 Những cái loài chim bay ở trên trời ạ, 그 잡아먹는 사람도 있더라고요. cũng có những người bắt để ăn ạ. 비둘기도 먹고 Chim bồ câu cũng ăn ạ. 갈매기도 먹고. 갈매기? Hay mấy tí. 여기 갈매기가 없죠. Ở đây Haya튼- không có con dạ. 대표적인 새를 먹는 새가 뭐 어디 있어요? đại diện 닭. đại diện trong những cái loài mà chúng ta hay ăn đó là con gà đúng không ạ? 그 먹을 게 많잖아요. Có rất là nhiều cái ăn đúng không ạ? 하나님이 우리를 위해서 준비해 주신 겁니다. Đức Chúa Trời có chuẩn bị cho chúng ta. 과일의 종류가 3,000가지 이상이라고 그래요. Người ta nói rằng là các loại trái cây là hơn 3.000 loại ạ. 진짜 과일 많잖아요, 종류가. Thực sự có rất là nhiều loại trái cây đúng không ạ? 베트남 과일 진짜 풍성하죠. Việt Nam thì rất đa dạng trái cây đúng không ạ? 하나님이 준비해 놓으신 거예요. Là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị 다양하게 먹고 để cho chúng ta có thể ăn một cách đa 즐기라고. dạng, chúng ta vui 예, 하나님 준비해 주신 Mà Đức 겁니다. Chúa Trời đã chuẩn bị 우주를요 아주 크게 만드셨습니다. Đức Chúa Trời đã tạo ra vũ trụ rất to lớn 우주가 얼마나 큰지 모르시죠? Mọi người không biết được rằng vũ trụ to lớn đến mức nào đúng không ạ? 그 우주의 별을 우리가 셀 수가 없어요. Số sao ở trên trời chúng ta không có thể đếm hết được 너무 많아서. Nó quá nhiều 우주의 끝을 아직 모릅니다. Đến giờ 우주의 người ta 끝이. vẫn chưa biết được điểm cuối của vũ trụ ở đâu 과학이 이렇게 발달했는데요. Cho dù khoa học của chúng ta bây giờ phát triển như vậy 모르는 게 많습니다. Nhưng mà vẫn có nhiều cái người ta không biết 왜 그렇게 하셨을까요? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại làm ra như vậy 망원경이 나온 이후로 Từ sau khi mà phát minh kính thiên văn học 예,
망원경이 계속 발전하면서 người ta phát triển kính thiên văn học lên ạ. 많은 별을 연구할 수 있게 됐잖아요. Mà các nhà khoa học đã có thể nghiên cứu nhiều ngôi sao ạ. 성경이 기록될 당시에는 Ở trong cái thời điểm mà sách Kinh Thánh được ghi chép ạ, 하늘의 별은 1000개밖에 없다. 이렇게 생각했어요. người ta đã suy nghĩ rằng số sao ở trên trời chỉ có 1.000 ngôi thôi ạ. 눈으로 볼 수 있는 별의 개수가 1000개밖에 안 되거든요. Bởi vì số sao mà mắt thường con người thấy được chỉ có khoảng 1.000 ngôi thôi ạ. 그런데 아니잖아요. Tuy nhiên thực tế thì không phải vậy đúng không ạ? 하늘의 별이 너무나 많습니다. Số sao ở trên trời vô cùng nhiều ạ. 예. 그것은 하나님이 자신을 나타내기 위해서 만물로서 우리에게 보여주신 거예요. Đức Chúa Trời cho chúng ta thấy thông qua muôn vật về Đức Chúa Trời ạ. 그리고 하나님은 망원경이 나올 것도 아셨잖아요. Đức Chúa Trời cũng biết là chúng ta sẽ phát minh ra kính thiên văn học ạ. 이렇게 과학이 발달해서 우주를 연구하는 그런 시대가 올 줄을 하나님 아신 Đức 거잖아요. Chúa Trời biết được rằng sẽ đến một thời đại mà khoa học phát triển và chúng ta có thể quan sát vũ trụ nhiều hơn ạ. 그리고 다 준비해 놓으신 거예요. Nên là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn ạ. 예. 성경에는 지구가 둥글다는 말씀도 있어요. Ở trong sách Kinh Thánh cũng có câu nói rằng trái đất hình tròn ạ. 공중에 떠 있다는 말씀도 Cũng 있어요. có lời Kinh Thánh nói rằng trái đất treo lơ lửng trên không trung ạ. 그 당시의 사람들은 Những người ở trong thời đó ạ, 그런 내용이 무슨 뜻인지도 몰랐습니다. không hiểu cái câu đấy nó có nghĩa là sao ạ. 예. 이해가 안 되는 거예요. Họ không hiểu được ạ. 예. 우리 시대는 그 이해가 되잖아요. Nhưng mà trong thời đại của chúng ta thì có thể hiểu đúng không ạ? 지금 우리 시대는 성경을 아주 자세하게 풀어 놓으셨죠. Bây giờ thời đại của chúng ta có thể giải nghĩa Kinh Thánh một cách rất chi tiết ạ. 고고학을 통해서 Thông qua khảo cổ học, 또 과학적인 발달을 통해서 thông qua cái sự phát triển của khoa học ạ. 우주과학, 지구과학, 생명과학 Hay là dựa vào vũ trụ, trái đất, sự sống. 또 모든 예언들이 시간이 많이 지남에 따라서 다 이루어지는 그런 시대가 됐잖아요. Và tất cả những lời tiên tri sau một thời gian nó đã được ứng nghiệm ạ. Chúng ta đang sống ở trong một thời đại có thể thấy những điều này ạ. 특별히 마지막 시대를 살고 있는 우리들에게 Đặc biệt đối với chúng ta, những người đang sống ở trong thời đại cuối cùng ạ. 이 성경을 알려주시기 위해서 그런 것들을 기록하신 겁니다. Đức Chúa Trời ghi chép những điều đó để vì chúng ta, cho chúng ta biết ạ. 과거의 사람들은 그거 몰라도 Những người ở trong quá khứ họ không biết những điều này 하나님을 잘 믿었어요. thì họ vẫn tin Đức Chúa Trời tốt ạ. 기본적으로 하나님을 믿습니다. Về mặt cơ bản là họ tin Đức Chúa Trời rồi ạ. 근데 우리 시대 사람들 강팍해지잖아요, Nhưng mà 마음이. thời đại của chúng ta bây giờ con người ta tấm lòng rất là cứng nhắc ạ, cứng cỏi ạ. 제가 30년 전에 성경을 배웠는데요. Chỉ 처음으로. khoảng 30 năm trước khi mà thầy lần đầu tiên học sách Kinh Thánh ạ. 그때는요. 666 얘기만 들어도 Lúc đó chỉ cần nói đến cái mã vạch 666 ạ, 너무 무서웠어요. đã rất là sợ rồi ạ. 네. 그러니까 하나님을 믿을 수밖에 없는. Không thể nào mà không tin Đức Chúa Trời được ạ. 너무 무서워. Rất là sợ ạ. 근데 우리 시대 사람들은요. Nhưng mà thời đại của chúng ta bây giờ người ta 30년 전보다도 더 자세하게 성경이 이루어지고 있음에도 불구하고 trong khi là nội dung ở trong sách Kinh Thánh đã được ứng nghiệm một cách cụ thể hơn khoảng 30 năm trước rồi ạ. 안 믿어요. Nhưng mà người ta vẫn không tin ạ. 무서운 것도 없고 Cũng không có gì sợ ạ. 마음이 둔해진 거예요. Tấm lòng trở nên chai lì ạ. 두려운 게 없어요. Không có gì sợ ạ. 그러니까 하나님 안 믿죠. Nên là không tin Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 하나님은 더 자세하게 우리에게 풀어주셨잖아요. Nên là Đức Chúa Trời giải nghĩa cho chúng ta một cách chi tiết hơn nữa ạ. 전쟁의 시나리오도 어떤 나라가 어떻게 전쟁을 일으키는지도 자세하게 말씀해 Kể 주셨잖아요. cả kịch bản về trận chiến tranh cuối cùng ạ, Đức Chúa Trời cũng nói một cách chi tiết rằng sẽ có quốc gia nào và diễn ra ở đâu đúng không ạ? 그 말씀을 왜 기록하셨습니까? Tại vì sao Đức Chúa Trời lại ghi chép lời đó ạ? 우리 지금 마지막 때 사는 성도들을 위해서 기록해 주신 Chúa 거예요. ghi chép những điều đó là vì những tín hữu sống ở trong thời đại cuối cùng như chúng ta ạ. 과거 사람들은 Những người quá khứ ạ, 읽어도 뭔 말인지 những 몰라요. người ngày xưa họ đọc cái này họ cũng không hiểu nó là gì ạ. 우리 시대 사람들 전도하라고 Nhưng mà Chúa làm điều này, ghi chép điều này để chúng ta trong thời đại này truyền giảng ạ. 다 준비해 놓으신 거예요. Chúa đã chuẩn bị sẵn hết ạ. 석유라는 것이 Soi kêu. 석유. Dầu mỏ ạ. 지금은 이 석유가 아주 중요한 에너지 자원이죠. Dầu mỏ bây giờ nó trở thành nguồn năng lượng rất là thiết yếu đúng không ạ? 석유가 발견된 것은 Cái việc 얼마 mà 안 됐어요. cái việc mà phát hiện ra dầu mỏ nó cách đây chưa được lâu ạ. 100년 좀 넘었습니다. Được hơn khoảng 100 năm thôi ạ. 과거에는 석유가 있어도 석유 쓸 수가 없어요. Tức là ngày xưa có dầu mỏ thì họ cũng không có dùng được ạ. 근데 우리 시대는요. Nhưng mà thời đại của chúng ta bây giờ ạ, 자동차도 나오고 có xe hơi ạ, 비행기도 나오고 có máy bay ạ, 오토바이도 있고 có xe ô tô Cái xe máy ạ. 기름 필요하잖아요. Những cái đó thì nó cần dầu và xăng đúng không ạ? 예.
필요할 줄 알고 다 준비해 놓으신 거예요, 하나님. Đức Chúa Trời biết được sẵn là chúng ta sẽ cần những cái đó nên là Ngài đã chuẩn bị. 이 모든 준비는 나를 위해서 해주신 겁니다. Tất cả mọi sự chuẩn bị này Đức Chúa Trời làm là vì chúng ta. 이 성경의 모든 말씀은 Mọi lời ở trong Kinh Thánh 나를 위해서 해주신 거예요. đều là vì chúng ta. 나에게만 적용하시면 돼요. Mình chỉ cần áp dụng vào cho mình là được. 나에게 필요한 겁니다. Nó là điều cần thiết cho mình. 모든 것은 나를 위해서 Tất cả 준비하신 mọi 거예요. thứ Đức Chúa Trời đều chuẩn bị là cho mình. 하나님은 아담이 범죄할 줄 미리 아셨고 Đức Chúa Trời biết trước về việc Adam sẽ phạm tội. 예수 그리스도를 준비하셨습니다. Nên Đức Chúa Trời đã chuẩn bị Đấng Christ Giêsu. 베드로전서 Chúng ta mở sách Phê-rơ nhất. 베드로전서 1장입니다. Phê-rơ nhất đoạn 1. 19절 Câu 19. 오직 흠없고 점없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 한 것이니라. Nhưng bởi huyết báu của Đấng Christ như huyết của chiên con không khuyết tật, không tì vết. 그는 창세 전부터 미리 알리신 바 된 자나 이 말세에 너희를 위하여 나타내신 바 되었으니. Đã được định sẵn trước khi tạo dựng vũ trụ, nhưng vì anh em mà được bày tỏ vào thời kỳ cuối cùng này. 예수님은 Đức Chúa Giêsu 창세 전부터 준비되신 분이다 이런 뜻이에요. có nghĩa là Đức Chúa Giêsu là đấng đã được chuẩn bị từ trước khi sáng thế. 누가복음 2장에 보면은 Ở trong sách Luca đoạn 2 có nói 예수님이 태어나셨을 때 khi mà Đức Chúa Giêsu sinh ra, 시므온이라고 하는 한 경건한 사람이 예수님을 안았습니다. có một người tin kính tên là Simon đã ôm lấy Đức Chúa Giêsu 그리고 이 사람은 và người này 만민을 위해서 예비된 사람이다 이렇게 말했습니다. đã nói rằng đây là đấng được chuẩn bị trước mặt muôn dân 그래서 예수님도 우리를 위해서 준비해 주신 거거든요. Nên là Đức Chúa Giêsu cũng là đã được chuẩn bị vì chúng ta. 구원받을 수 있는 모든 것이 다 준비돼 있잖아요. Đã chuẩn bị mọi thứ để cho chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi 예수님이 우리 죄를 다 짊어지시고 십자가에 죽으셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã gánh mọi tội lỗi của chúng ta và chết trên thập tự giá. 믿기만 하면 구원받을 수 있는 구원의 길이 다 준비돼 Chúa đã 있잖아요. chuẩn bị sẵn con đường để có thể nhận được sự cứu rỗi, là chỉ cần tin là có thể nhận được sự cứu rỗi. 시편 Thi Thiên 시편 9편입니다. Thi Thiên đoạn 9 시편 9편 Thi Thiên đoạn 9 7절입니다. câu 7 여호와께서 영영히 앉으시며 심판을 위하여 보좌를 예비하셨도다. Nhưng Đức Giê-hô-va cai trị đời đời, Ngài thiết lập ngôi mình để phán xét. 심판을 예비하셨다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn sự phán xét 우리가 죽음을 건너가면 Khi mà chúng ta bước qua cái chết 그 심판대가 있어요. sẽ có tòa án phán xét đúng không ạ? 하나님 미리 다 준비해 Đức 놓으셨어요. Chúa Trời đã chuẩn bị trước hết 이건 거짓이 아니에요. Đây không phải là điều giả dối 실제입니다. mà là thực tế 7편도 한번 보세요. Chúng ta 7편. mở đoạn 7 7편 Đoạn 7, Thi Thiên đoạn 7 12절입니다. câu 12 사람이 회개치 아니하면 저가 그 칼을 가르시며 그 활을 이미 당기어 예비하셨도다. Nếu một người không hối cải thì Đức Chúa Trời sẽ mài gươm, Ngài dương cung chờ sẵn. 예, 칼과 활을 예비하셨다. 이 심판의 도구입니다. Ở đây Ngài đã chuẩn bị sẵn gươm và cung ở đây có nghĩa là Ngài đã dự bị sự phán xét 13절. Câu 13 죽일 기계를 또한 예비하시며 그 만드신 살은 화전이로다. Ngài đã chuẩn bị khí giới hủy diệt và làm những mũi tên bằng lửa. 죽일 기계를 예비하셨대요. Ngài đã chuẩn bị khí giới hủy diệt 근데 그 기계가 Nhưng mà khí giới này 어떤 기계예요? nó là khí giới gì 화전이다, 화전. Nó là tên lửa, mũi tên lửa. 여호와의 분노의 날에 Trong ngày thịnh nộ của Đức Giê-hô-va, 사람들이 멸망을 당하는데 người ta sẽ bị hủy diệt 놀랍게 멸절할 것임이니라. Con người ta sẽ bị hủy diệt một cách đáng kinh ngạc 예, 섰을 때 그 눈이 썩습니다. Khi còn đang đứng mắt mục nát trong hốc mắt, 혀가 입속에 썩습니다. lưỡi mục nát trong Sốt sứt. miệng. Khi còn đang đứng
무슨 전쟁이에요? Đây là trận chiến tranh gì ạ? 핵 전쟁이에요. Trận chiến tranh hạt nhân ạ? 핵 전쟁. Trận chiến tranh hạt nhân ạ? 불과 연기와 유황. Lửa, khói và lưu huỳnh ạ? 핵을 표현하고 있는 거예요. Đây là đang biểu hiện về bom hạt nhân ạ? 화전을 예비하셨다. Ở đây đã nói là Ngài đã chuẩn bị mũi tên bằng lửa. 이거 너무 놀랍지 않습니까? Đây là chẳng phải là một điều rất kinh ngạc 이 hay sao ạ? 시편은 지금부터 3,000년 전에 기록된 거예요. Sách Thi Thiên này đã được ghi chép cách đây 3.500 năm trước ạ? 3,000년 전에 3.000 năm trước ạ? 인류의 역사가 어떻게 끝날 것을 다 알고 계시는 거예요. Đã biết rõ trước về việc lịch sử của nhân loại sẽ kết thúc như thế nào ạ? 어떻게 끝날 것이 다 예비가 돼 있습니다. Mọi thứ sẽ kết thúc như thế nào đã được chuẩn bị trước ạ? 하나님 다 준비해 Đức 놓으셨어요. Chúa Trời đều đã chuẩn bị ạ? 마귀와 그 사자들을 위하여 예비된 영영한 불에 들어가라. Hãy đi vào lửa đời đời đã chuẩn bị sẵn cho quỷ vương và các quỷ sứ của nó. 지옥 불도 Kể cả lửa địa ngục ạ? 지금 끓고 있습니다. Nó cũng đang liên tục sôi sùng sục ạ? 지옥이 예비돼 있습니다. Địa ngục đã được chuẩn bị ạ? 너무 무서운 말이에요. Là một lời rất đáng sợ ạ? 내 하나님 만날 날을 예비하라. Hãy chuẩn bị cho ngày gặp Đức Chúa Trời ngươi. 주님 다 준비해 놓으셨기 때문에 Vì Chúa đã chuẩn bị hết mọi thứ à? 우리도 예비하지 않으면 Nên nếu như mà chúng ta không có chuẩn bị à? 그 합당한 결과를 얻게 되는 거예요. Thì sẽ phải nhận cái kết quả nó xứng đáng với việc đó à? 너무 무섭잖아요. Đó là điều rất đáng sợ đúng không ạ? 베드로 후서에 보면은 Ở trong sách Phi-e-rơ 2 à? 캄캄한 어두움이 예비되어 있다. Ở trong đó có nói là Ngài đã chuẩn bị sự tối tăm mờ mịt à? 지금도 지옥이 있어요. Bây giờ địa ngục vẫn đang tồn tại à? 다 준비되어 있습니다. Mọi thứ đã được chuẩn bị à? 악인의 심판이 준비되어 있습니다. Sự phán xét của kẻ ác đã được chuẩn bị à? 그러니까 이 짧은 인생을 살면서 Bởi vậy nên trong khi chúng ta sống một cuộc đời ngắn ngủi như thế này à? 많은 사람들이 이 사실을 알지 못하고 살아갑니다. Có rất nhiều người lại sống mà không biết đến sự thật này à? 그 지옥에 떨어지면 얼마나 후회할까요? Khi mà rơi xuống địa ngục thì hối hận biết bao à? 영혼에 비하면 우리가 사는 이 시간은 너무 짧은 시간이에요. So với sự sống đời đời à, thì cái việc chúng ta sống ở trên thế gian này là một cái thời gian rất ngắn à? 100년도 안 됩니다. Nó chưa được đến 100 năm à? 몇십 년 안 됩니다. Chỉ được khoảng mấy chục năm à? 그렇죠? Đúng không ạ? 근데 이 시간 동안에 Nhưng mà trong cái thời gian này à, 하나님이 준비하신 이 구원의 선물을 받지 않으면 nếu như mà chúng ta không có nhận được món quà là sự cứu rỗi của Đức Chúa Trời à, 하나님이 예비하신 영영한 불에 들어간다니까요. thì mình sẽ phải đi xuống lửa địa ngục đời đời mà Đức Chúa Trời đã dự bị à? 그게 얼마나 무서운 일이에요. Đó là cái việc đáng sợ biết bao à? 불에 들어간다. Phải đi vào lửa à? 나올 수가 없습니다. Không có thể ra được à? 영혼이 고통받습니다. 거기서. Phải nhận sự đau đớn đời đời ở đó à? 지금은 웃을 수 있죠. Bây giờ thì có thể còn cười à? 네, 지옥에서는 웃을 수가 없습니다. Nhưng mà vào địa ngục rồi thì không còn cười được nữa đâu à? 이 세상에 많은 사람들이 있어요. Ở trên thế gian này có rất nhiều người à? 다양한 사람들이 있습니다. Có rất nhiều người đa dạng à? 예, 그 사람들의 결국이 어떨까? Và kết cục của những người đó thì thế nào à? 결국 Kết cục à? 우리가 그것을 생각하면 Chúng ta nếu như nghĩ về điều đó à, 세상의 사람들을 불쌍히 여길 수가 있습니다. thì chúng ta có thể thương xót những người thế gian à? 결국은 Bởi vì rốt cuộc à, 영원한 지옥이잖아요. kết cục của họ là địa ngục đời đời à? 지금은 잘 몰라요. Bây giờ thì có thể không biết rõ à? 우리 그리스도인들도 잘 모르는데 Đến cỡ cơ đốc nhân chúng ta còn không biết rõ 세상 à? 사람 당연히 잘 모르고 Thì đương nhiên là những người thế gian họ cũng không biết à? 우리는 좀 생각해 볼 필요가 있죠. Nhưng mà chúng ta cũng cần phải suy nghĩ thêm à? 자, 의인들을 위해서도 Và đối với kể cả người công chính à, 하나님 예비해 주셨습니다. Đức Chúa Trời cũng đã chuẩn bị à? 예, 요한복음 Chúng ta mở sách Giăng à, 14장을 보시죠. đoạn 14 à? 요한복음 Sách 14장. Giăng đoạn 14 à? 이절입니다 Câu 2 à? 내 아버지 집에 거할 곳이 많도다. 그렇지 않으면 너희에게 일렀으리라. 내가 너희를 위하여 처소를 예비하러 가노니 가서 너희를 위하여 처소를 예비하면 내가 다시 와서 너희를 내게로 영접하여 나 있는 곳에 너희도 있게 하리라.
Trong nhà cha ta có nhiều chỗ ở, nếu không phải vậy, tại sao ta lại nói với các con rằng ta đi chuẩn bị cho các con một chỗ? Khi ta đi và đã chuẩn bị chỗ cho các con rồi, ta sẽ trở lại đem các con đi với ta, để ta ở đâu thì các con cũng ở đó. 주님이 예비하신 처소는 어디입니까? Chỗ ở mà Chúa chuẩn bị là ở đâu ạ? 천국입니다. Là thiên đàng à? 천국이 이미 다 예비가 돼 있어요. Ở trong thiên đàng đều đã chuẩn bị hết rồi à? 그리고 사도 바울은 나의 달려갈 길을 마치고 Và sứ đồ Phaolô cũng đã nói sau khi kết thúc con đường mà tôi phải chạy à? 이제 의의 면류관이 예비되어 있다라고 그랬거든요. Mà bây giờ là có mão miệng của sự công chính đang chờ đợi tôi à? 그러니까 의인들을 위해서도 영광이 예비되어 있잖아요. Tức là vinh quang dành cho những người công chính cũng đã được chuẩn bị à? 다 준비돼 있잖아요. Tất cả mọi thứ đều đã được chuẩn bị à? 우리가 가져가기만 하면 돼요, 이제. Chúng ta chỉ cần đến đó và bây giờ là nhận lấy nó là được 이 à? 땅에 살아간 그 삶을 바탕으로 Lấy nền 면류관을 주시는 겁니다. Chúa sẽ ban cho chúng ta mão triều thiên dựa trên nền tảng là những cái việc mà chúng ta sống ở trên đất này à? 네, 얼마든지 가져갈 수 있어요. Mình có thể lấy được bất cứ bao nhiêu à? 실제예요, 실제. Đây là thực tế à? 준비가 돼 있어요. Những thứ này đã được chuẩn bị à? 닉 부이치치라고 하는 사람 아셔요? Mọi người có biết một người tên là Nick Vujicic không ạ? 닉 부이치치 호주 사람인데요. Nick Vujicic là một người gốc Úc à? 팔다리가 없어요. Nick Vujicic thì không có cả hai tay và không có cả hai chân à? 그 사람이 8살 때 Vào năm 8 tuổi à? 자기가 비참한 상태라는 것을 이제 자각하기 시작했습니다. Người này bắt đầu nhận thức rằng mình ở trong cái tình cảnh rất là bi thảm ạ. 그래서 Vì thế nên 죽고 싶었대요. lúc đó ông muốn chết à? 8살 때. Vào năm 8 tuổi à? 그런데 그가 성장하면서 Nhưng mà trong quá trình người này trưởng thành à? 하나님을 알게 됐어요. Người này biết đến Đức Chúa Trời à? 그리고 구원을 받으신 것 같아요. Và có vẻ như người này nhận được sự cứu rỗi à? 본인이 그렇게 간증하는데 모르겠습니다. Nói chung bản thân ông thì làm chứng như vậy nhưng mà tôi cũng không nhưng mà thầy cũng không biết rõ à? 하나님의 은혜를 알고 나서는 Ông nói rằng sau khi mà nhận biết ân điển của Đức Chúa Trời à, 그 마음의 모든 문제가 해결이 됐다고 thì 합니다. mọi vấn đề ở trong tấm lòng của ông đều đã được giải quyết à? 그리고 지금은 이제 결혼도 했거든요. Và bây giờ ông còn thậm chí kết hôn rồi à? 결혼도 해서 아이들도 3명인가 있어요. Kết hôn và có 3 con à? 네, 너무 감사하다는 거예요. Đó là một điều rất là cảm tạ đúng không ạ? 하나님이 나에게 구원의 은혜뿐만 아니라 Đức Chúa Trời không phải chỉ ban cho mình mỗi ân điển của sự cứu rỗi à, 아내도 주시고 mà bà còn ban cho mình người vợ 아이들도 주셨다. và ban cho những người con à. 야, 이 모든 것이 Tất cả mọi điều này à, 덤으로 주신 거구나. là Đức Chúa Trời ban thêm cho à? 보너스다, 보너스. Là ban thêm cho à? Ban thưởng à? 보너스 아시죠? Mọi người biết ban thưởng không ạ? 그 이야기를 들으면서 Và khi mà nghe cái chia sẻ đó à, 야, 정말 우리가 해야 되는 말과 같다. thì thấy được rằng nó giống như cái lời mà chúng ta phải chia sẻ à. 예, 하나님 우리에게 구원의 은혜를 주셨잖아요. Đức Chúa Trời đã ban cho chúng ta ân điển của sự cứu rỗi 그리고 đúng không ạ? 이제 천국이 준비돼 있어요. Và bây giờ thiên đàng cũng đã được chuẩn bị à. 뿐만 아니라 영원한 상급도 다 준비해 Mà 놓으셨습니다. không phải chỉ vậy, Đức Chúa Trời cũng đã chuẩn bị sẵn những phần thưởng ở trên thiên đàng đời 그리고 đời à. 하나님 우리에게 주신 것들이 얼마나 많아요. Và có biết bao nhiêu những cái mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 우리의 가족도 주셨잖아요. Chúa cũng đã ban cho chúng ta gia đình, 우리에게 직장도 Chúa 주셨잖아요. cũng đã ban cho chúng ta nơi làm việc à. 닉 부이치치는 팔과 다리가 없어요. Nick Vujicic không có tay và chân à. 우리는 다 있잖아요. Nhưng mà chúng ta đều có đầy đủ chân 여기- tay đúng không ạ? 계신 분들 다 사지가 있으시네요. Tất cả những anh chị em của chúng ta ở đây đều có tứ chi đúng không ạ? 그러니까 훨씬 더 감사할 조건이 많은 거예요. 그죠? Nên tức là chúng ta có đầy đủ những điều kiện để mình có thể cảm tạ đúng không ạ? 아, 하나님이 다 주신 겁니다. Đều là Đức Chúa Trời ban cho à? 내가 죽을 때까지 Cho đến khi mà mình chết à? 그 시간을 주셨는데 Thì Đức Chúa Trời đã ban cho mình thời gian. 그 시간은요. Và thời gian đó 보너스예요, 보너스. là thưởng à? Thưởng thêm à? 주를 위해 살 수 있는 기회를 주신 거예요. Là Chúa ban cho mình cơ hội để có thể sống vì Chúa à? 우리 이 땅에서 영원히 사는 거 아닙니다. Không phải là chúng ta sẽ sống ở trên đời này mãi mãi à? 천국에 가는 것이 훨씬 더 좋죠. Lên thiên đàng sống tốt hơn rất là nhiều à? 죄 많은 이 세상은 참 내 세상? 집이 아니라고 했습니다. Chứ 누가요? 찬송가입니다. Có một bài thánh ca nói rằng thế gian đầy tội lỗi này không phải là nhà của tôi à? 덤으로 사는 거예요. 하나님이 다 은혜로 주셨습니다.
đều là Đức Chúa Trời ban thưởng thêm cho mình ạ. 부족한 것을 집중하면 Nếu như mà chúng ta cứ tập trung vào những cái mà mình thiếu thốn 부족한 사람이 되는 것이고 thì chúng ta sẽ trở thành một người thiếu sót 또 하나님이 주신 은혜에 집중하면 Nhưng mà nếu như mà chúng ta tập trung vào ân điển của Đức Chúa Trời 은혜의 사람이 되는 겁니다. thì chúng ta sẽ trở thành một người đầy ân điển 예. 실제로 준비해 주신 게 맞는 거예요. Thực tế là có rất là nhiều cái mà Chúa đã chuẩn bị cho chúng ta 그 준비된 것을 보고 Và khi- 기뻐할 수 있어요, 우리는. Và khi mà chúng ta nhìn vào những thứ mà Đức Chúa Trời chuẩn bị cho chúng ta thì chúng ta có thể vui mừng 이 고린도전서에 보면은 Ở trong Cô-đinh-tô nhất 고린도전서 2장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở Cô-đinh-tô nhất đoạn 2 고린도전서 2장 Cô-đinh-tô nhất đoạn 2 9절입니다. câu 9 같이 읽어 보실까요? Chúng ta cùng đọc 기록된 Nhưng như 바 điều đã chép, 하나님이 những gì 자기를 mắt chưa 사랑하는 thấy, 자들을 tai chưa 위하여 nghe và lòng chưa nghĩ 예비하신 đến 모든 thì Đức 것은 Chúa Trời đã dành 눈으로 sẵn cho 보지 những người yêu 못하고 mến Ngài. 귀로도 듣지 못하고 사람의 마음으로도 생각지 못하였다 함과 같으니라. 2장 9절 맞죠? Đoạn 2 câu 9 đúng không ạ? 하나님이 우리를 위해서 예비해 주신 것이 있다고 하시죠? Ở trong này có nói là Đức Chúa Trời đã dành sẵn cho chúng ta đúng không ạ? 그 하나님은 Đức Chúa Trời 모든 것을 준비하셨잖아요. đã chuẩn bị tất cả mọi thứ đúng không ạ? 나를 위해서 준비하신 겁니다. Ngài đã chuẩn bị vì chúng ta. 생각할 수 없는 너무나 놀라워서 상상할 수도 없는 것을 준비해 놓으셨다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị những thứ mà chúng ta không có thể tưởng tượng nổi, những cái mà chúng ta không có thể nghĩ tới 기대되지 않습니까? Chẳng phải là rất là trông mong, trông đợi hay sao ạ? 무엇이 있을까? 천국 가면 뭐가 있을까? Đến thiên đàng thì sẽ có cái gì đây ạ? 참 놀라운 말씀이에요. Đây là một lời kinh thánh rất kinh ngạc 모든 것을 준비하셨습니다. Chúa đã chuẩn bị mọi thứ 나를 위해서입니다. Vì mình vì chúng ta 구원받은 사람들을 위해서도 Vì người nhận được sự cứu rỗi 다 준비하셨잖아요. Mà Đức Chúa Trời cũng đã chuẩn bị 신앙생활 할 수 있도록 다 준비해 놓으신 Đức 겁니다. Chúa Trời đã chuẩn bị tất cả mọi thứ để cho mình có thể thực hiện đời sống đức tin 교회라는 것을 Hội thánh 준비해 놓으셨어요. là cái mà nơi Chúa đã chuẩn bị 우리가 교회 안에서 신앙생활 할 수 있습니다. Bởi vậy nên chúng ta có thể thực hiện đời sống đức tin ở trong hội thánh 이스라엘 백성들이 출애굽을 하고 Sau khi dân Israel xuất ra khỏi Ai Cập 홍해를 họ 건넜습니다. đi qua biển đỏ. 예. 출애굽 때요. 어린 양을 잡습니다. Khi xuất ra khỏi Ai Cập thì họ đã bắt chiên con 좌우 임방의 설주에 양의 피를 발라요. Họ đã bôi huyết của chiên con lên thanh dọc và thanh ngang của cửa nhà 구원의 그림자예요. Đó là hình bóng của sự cứu rỗi 구원받은 이후에 Sau khi nhận được sự cứu rỗi 예, 이스라엘 백성들이 어디로 갔어요? dân Israel đã đi đến đâu 홍해를 건너고 Họ đã đi qua biển đỏ 광야가 펼쳐지죠. và hoang mạc đã mở ra trước mắt họ đúng không ạ? 그 광야를 누가 준비하셨습니까? Hoang mạc đó là ai đã chuẩn bị 하나님 준비하신 Là 거예요. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị 마라라는 쓴 물의 샘도 지나게 하시고 Đức Chúa Trời cũng để cho họ đi qua dòng suối nước đắng Mara. 엘림이라는 샘도 지나게 하셨습니다. Đức Chúa Trời cũng để cho họ đi qua thung lũng Elim 그리고 가나안 땅. và đất Canaan 예, 그 가나안 땅도 주님이 예비하셨다고 돼 있어요. Đất Canaan đó cũng là mảnh đất mà Đức Chúa Trời đã dự bị 그 구원받고 우리가 신앙생활할 그 모든 것들이 예비돼 있는 Tức 거예요. là mọi thứ để cho chúng ta có thể nhận được sự cứu rỗi và thực hiện đời sống đức tin đều đã được chuẩn bị 광야도 예비돼 있습니다. 광야도. Hoang mạc cũng đã được chuẩn bị 시편 보실까요? Chúng ta cùng mở Thi Thiên 시편 Thi Thiên 57편입니다. đoạn 57 시편 57편 Thi Thiên đoạn 57 1절입니다. câu 1 2절 보시죠. câu 2절. 2 내가 지극히 높으신 하나님께 부르짖으며 곧 나를 위하여 모든 것을 이루시는 하나님께로다. Con kêu cầu Đức Chúa Trời trí cao, tức là Đức Chúa Trời hoàn thành mục đích của Ngài cho con. 나를 위하여 모든 것을 준비해 놓으셨습니다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị tất cả mọi thứ vì chúng ta. 그런데 이 1절에 보시면은 Nhưng mà nhìn ở trong câu 1
중간에 Phần giữa, 내 영혼이 주께로 피하되 주의 날개 그늘 아래서 이 재앙이 지나기까지 피하리로다. vì linh hồn con nương náu nơi Chúa, phải con nương náu mình dưới bóng cánh của Ngài cho đến khi tai qua nạn khỏi. 다윗은 재난 가운데 있죠. David thì đã ở trong tai ương đúng không ạ? 네, 평안한 가운데 있는 것이 Chứ không 아니고요. phải là ông ở trong bình an à? 재앙이 지나기까지 주님 아래 거하겠다, 피하겠다. Ông nói rằng mình sẽ ở dưới bóng cánh của Chúa cho đến khi mà tai ương trôi qua. 3절 Câu 3. 내가 하늘에서 보내사 나를 삼키려는 자의 비방에서 나를 구원하실지라. Từ trời Ngài ban ơn cứu rỗi con, khiến kẻ áp bức con phải xấu hổ nhúc nhơ. Đức Chúa Trời ban sự nhân từ và sự thành tín của Ngài cho con. 4절에 Câu 4 à. 내 혼이 사자 중에 처하며 내가 불사르는 자 중에 누웠으니. Linh hồn con ở giữa các sư tử, nằm giữa bầy thú ăn thịt người. 곧 인생 중에라. 저희 이는 창과 살이요 저희 혀는 날카로운 칼과 같도다. Có răng như ngọn giáo, mũi tên và lưỡi chúng sắc như gươm. 예, 다윗이요 극한 재앙 가운데 있는 거예요. David đã ở trong cái tai ương ngặt nghèo à? 예, 많은 대적들 가운데 있는 겁니다. Ông đang ở trong rất nhiều kẻ địch à? 저희 혀는 Răng và lưỡi của họ à? 예, 많은 비방의 말을 들은 겁니다. Tức là ông đã phải nghe rất là nhiều lời phỉ báng, chỉ trích à? 불사르는 자 중에 누웠다. Giống như là ở nằm giữa các sư tử à? 다윗이 받은 고통은요 Tức là cái 이루 sự- 말할 수가 없잖아요. Tức là sự đau đớn và sự đau khổ mà David gặp phải không có thể nói bằng lời được à? 그런데 다윗은 뭐라고 Nhưng mà 말씀하십니까? David vẫn nói gì ạ? 2절에 Câu 2 ạ. 나를 위하여 모든 것을 이루시는 하나님께로다. Đức Chúa Trời hoàn thành mục đích của Ngài cho con à? 7절에 Câu 7 ạ. 하나님이여 내 마음이 확정되었고 내 마음이 확정되었사오니 내가 노래하고 내가 찬송하리이다. Lạy Đức Chúa Trời, lòng con vững chắc, con sẽ hát và cất tiếng ngợi ca. 6절에도 보면요. Nhưng ở trong câu 6, 저희가 내 걸음을 장애하려고 그물을 예비하였으니 이 내 영혼이 억울하도다. chúng răng lưới dưới chân con, linh hồn con nao núng, chúng đào hầm phía trước con, nhưng chúng lại sa xuống đó. 네, 극한 어려움 가운데 Khi ở trong cái hoàn cảnh cực kỳ khó khăn à, 네, 다윗의 모습이요 찬송하는 모습으로 바뀌었습니다. hình ảnh của David đã trở thành hình ảnh ca ngợi à? 왜 그럴까요? Tại vì sao lại vậy à? 하나님이 주신 것을 알았기 때문에요. Tại vì ông biết được điều mà Đức Chúa Trời ban cho à? 2절에 Câu 2 ạ. 곧 나를 위하여 모든 것을 이루시는 하나님께로다. Đức Chúa Trời hoàn thành mục đích của Ngài cho con. 네. 그래 이 환란을 누가 준비하셨습니까? Nên là hoạn nạn này thực tế là ai đã chuẩn bị à? 하나님 Là 준비하셨어요. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị à? 여호와께서 이미 큰 물고기를 요나를 위해서 준비하셨습니다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn con cá lớn cho Jonah. 요나에게 고통이라는 것을 준비해 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cái gọi là sự đau khổ cho Jonah. 요나를 위해서 그런 거예요. Là vì Jonah nên Ngài mới làm vậy à? 요나를 위해서. Là vì Jonah. 아이들이 가끔 큰 수술을 할 때가 있죠. Thỉnh thoảng thì những em nhỏ phải đi phẫu thuật, những ca phẫu thuật lớn à? 누구를 위한 겁니까? Cái đó là vì ai à? 아이들을 위한 거예요. Vì con nhỏ thôi à? 제가 한번 둘째를 데리고 치과에 데리고 간 적이 있었는데 Có một lần thầy dẫn con thứ hai của thầy đi nha khoa. 예, 딱 그 치과는 무섭잖아요. Khi mà đến nha khoa thì rất là sợ đúng không ạ? 아이가 누웠는데 Nó nằm xuống một cái là 눈물이 nước mắt 뚝뚝 떨어져요. nước mắt tuôn trào ạ. 뚝뚝 떨어져. 근데 그 고통을 누구를 위해서 Nhưng mà nỗi đau đó 준비한 겁니까? là chuẩn bị vì ai ạ? 왜냐면 그 고통을 통과해야 되니까 Phải vượt qua cái nỗi đau đó đúng không ạ? 해야 되잖아요. Vẫn phải làm đúng không ạ? 그래야 더 아픈 것을 미리 방지할 수 있잖아요. Phải thế có thể mới phòng ngừa được cái đau hơn ạ. 하나님도 마찬가지입니다. Đức Chúa Trời cũng vậy ạ. 자, 우리 몸도요 고통이라는 것을 Cơ thể của chúng ta cũng vậy. 느끼는데요. Cơ thể của chúng ta cảm nhận thấy cái đau đớn 그 ạ. 고통을 하나님 만드신 거잖아요. Và cơn đau đớn là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị mà đúng không ạ?
몸이 아픈 것은 Cái việc mà cơ thể mình đau 문제가 있다는 신호잖아. thì 신호. nó là cái tín hiệu của việc là nó đang bị bệnh 네. 그 고통을 통해서 우리는 Thông qua cái cơn đau đó, 문제가 있다는 것을 알게 되죠. chúng ta có thể biết được rằng là mình đang có vấn đề 쉬어야 된다. 쉬어야 된다. bây giờ mình phải nghỉ, 아니면 병원에 가서 hoặc là mình phải đến bệnh viện 고쳐야 된다는 것을 알게 되잖아요. để chữa. Thông qua cái đó mà mình biết 몸의 고통을 못 느끼면 어떻게 해요? Nếu như mà cơ thể mình không có cảm nhận được cơn đau đớn thì thế nào 그럼 그 죽을 때까지 몰라요. Nếu vậy thì mình sẽ không cảm nhận được cơn đau đó cho đến chết luôn 문제가 있는지를 모른다. Mình sẽ không có biết vấn đề 조치할 수가 없어요. và mình cũng sẽ không có cái phương pháp để 그래서 có thể trị 하나님은 liệu 우리에게 고통이라는 것을 만들어 놓으셨잖아요. Bởi vậy nên Đức Chúa Trời đã tạo ra cơn đau đớn cho chúng ta, đúng không ạ? 그리고 모든 병에도 치료제라는 것을 만들어 놓으셨고 Và Đức Chúa Trời cũng đã làm ra những cái thuốc chữa cho mọi loại bệnh, đúng không ạ? 네, 주님이 만드신 거예요. Chúa đã chuẩn bị 물고기 뱃속에 들어간 요나가 얼마나 고통스러웠겠습니까? Jonah khi mà bị chui vào trong bụng cá đã đau đớn, đau khổ biết bao 그렇지 않겠어요? Chẳng phải là như vậy hay sao 그런데 그게 요나에게 아주 좋은 길이잖아요. Nhưng mà cái con đường đó là cái con đường rất tốt cho Jonah. 이 우찌무라 간조라는 사람이 있는데요. Có một người tên là Uchimura Kanjo 네, 이분이 쓴 글이 있습니다. Có một cái nội dung mà người này viết 제목은요. Cái đề mục của nó là gì? 모두 다 좋다. Tất cả mọi thứ đều tốt 읽어드릴게요. Thầy sẽ đọc cho mọi người 다른 사람은 모르지만 신자인 나에게 적어도 나 한 사람에게는 모두 다 있을 필요가 있어서 있었던 일이다. Người khác có thể không biết, nhưng đối với tôi là một người tin Chúa, ít nhất đối với riêng tôi, mọi điều xảy ra đều là những điều cần phải có. 슬픔도 기쁨도 Nỗi buồn cũng vậy, niềm vui cũng vậy, 질병도 건강도 bệnh tật hay sức khỏe, 손실도 이득도 mất mát hay lợi ích, 실패도 성공도 thất bại hay thành công, 적도 동지도 kẻ thù hay bạn đồng hành, 죽음도 삶도 sự chết hay sự sống. 내 몸에 임한 모든 일들이 임할 필요가 있었던 일들이다. Tất cả đều là những điều cần phải xảy đến trong cuộc đời tôi. 그 중에 어느 하나가 빠져도 지금의 나는 있을 수 없었을 것이다. Mọi điều xảy đến với tôi đều là những điều cần thiết phải đến, và nếu thiếu đi dù chỉ một điều trong số đó, có lẽ sẽ không có một con người của tôi như ngày hôm 하나님의 nay. 인도를 받은 나의 생애는 전부 그분의 계획대로 마련된 셈이다. Cuộc đời tôi được Đức Chúa Trời dẫn dắt từ đầu đến cuối đều là một cuộc đời đã được Ngài chuẩn bị theo kế hoạch của Ngài. 모든 일은 하나님의 뜻대로 부르심을 받은 하나님의 사랑하시는 사람을 위해서 유익하게 작용한다는 것을 알았다. Tôi biết được rằng, chúng ta biết rằng mọi sự hiệp lại làm ích cho những người yêu mến Đức Chúa Trời, tức là những người được gọi theo ý định của Ngài. 그러므로 뉘우칠 아무것도 없다. Vì thế chẳng có điều gì để phải hối tiếc, 슬퍼할 것도 없다. cũng chẳng có điều gì phải buồn than, 누구에게도 원망할 필요는 없다. và cũng không cần phải oán trách bất cứ ai. 나에게 많은 슬픔을 안겨준 사람도 나에게는 필요했던 것이다. Ngay cả những người đã mang đến cho tôi nhiều đau khổ cũng là những người cần thiết trong cuộc đời tôi. 병상에서 지낸 많은 시일도 내게는 필요한 것이었다. Những ngày tháng dài nằm trên giường bệnh cũng là điều cần thiết đối với tôi. 내 곁을 떠나간 제자도 나를 배반한 친구도 그들도 나에겐 필요한 것이었다. Kể cả người học trò đã rời xa tôi, người bạn đã phản bội tôi, họ cũng đều là những người cần thiết trong cuộc đời tôi. 나에게 베푸신 하나님의 은혜를 총결산하고 나는 나의 생애 종말에 가서 말할 것이다. Khi tổng kết tất cả ân điển mà Đức Chúa Trời đã ban cho mình vào cuối hành trình cuộc đời, tôi sẽ nói rằng 만사 만물 어느 것 하나 좋지 않은 것이 없다라고. trong muôn sự muôn vật không có điều gì là không tốt cả. 그러니까 좋은 것도 나쁜 것도 Tức là kể cả điều tốt và điều xấu 다 나를 위해서 준비하셨다 이 tất 말이죠. cả đều là đã được chuẩn bị vì mình 모든 것이 다 좋다. Tất cả mọi điều đều là tốt 우찌무라 간조 일본에서 복음 전했던 구원받은 사람이에요. Uchimura Kanjo là một người đã nhận được sự cứu rỗi và truyền giao tin lành ở Nhật Bản đã từng nói cái này 하나님의 징계도 필요한 것이고 Sự sửa phạt của Đức Chúa Trời cũng là điều cần thiết 또 어려운 일도 Kể cả việc khó khăn 나를 위해서 필요한 겁니다. cũng là điều cần thiết vì mình 징계도 필요한 것이고. Sự sửa phạt cũng là điều cần thiết 그러니까 그릇된 길을 가면 반드시 징계를 받게 되죠. Bởi vậy nên khi mà chúng ta ai theo đường đấy thì sẽ nhất định có sự sửa phạt 왜냐면 하나님이 다 준비해 놓으셨거든요. Bởi vì tất cả mọi thứ Đức Chúa Trời đều đã chuẩn bị 그 요나가 하나님 말씀에 순종했으면은 Nếu như mà Jonah vâng phục theo lời của Đức Chúa Trời 물고기 뱃속에 들어갈 일이 thì đã 없잖아요. không có cái chuyện là phải vào trong bụng cá
근데 미리 다 준비가 돼 있어요. Nhưng mà tất cả mọi thứ đều đã được chuẩn bị à? 그러니까 내가 어떻게 선택을 하냐에 따라서 Bởi vậy nên tùy thuộc vào việc mình đưa ra quyết định như thế nào 하나님의 준비하심 속에 들어가는 겁니다. thì mình có thể đi vào trong cái sự chuẩn bị của Đức Chúa Trời ạ. 이 우찌무라 간조가 참 신앙적인 생각을 갖고 살았던 사람인 것 같아요. Uchimura Kanjo là một người sống với cái suy nghĩ về mặt đức tin 다윗의 마음과 같죠. giống với tấm lòng của David đúng không ạ? 나를 위해서 모든 것을 준비하셨기 때문에 Vì Đức Chúa Trời đã chuẩn bị tất cả mọi thứ vì mình. 그 어려움을 그냥 받은 겁니다. Nên là khó khăn ông cứ thế tiếp nhận à? 이제 이번에 수련회 가서 Lần này trong hội tu dưỡng à? 예, 어떤 목사님 그런 간증을 Có 하시더라고요. một mục sư đã làm chứng như thế này ạ. 나는 선교를 하러 왔는데 Tôi đã đến để truyền giáo à? 사실 하나님이 나를 위해서 이 선교지를 주셨더라. Nhưng mà thực ra là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị nơi truyền giáo này là vì tôi ạ. 우린 무엇인가 한다고 생각하잖아요. Chúng ta thì suy nghĩ là mình làm gì đó đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 내가 주님을 위해서 무엇인가 한다고 생각하는 그곳에서도 kể cả ở nơi mà mình suy nghĩ rằng mình đang làm gì đó vì Chúa ạ, 주님은 나를 위한 계획이 있었다는 거죠. nhưng mà lại có kế hoạch của Chúa chuẩn bị vì chúng ta ở đấy ạ. 모든 것이 나를 위한 하나님의 준비시구나. Mình có thể nhận biết được rằng Đức Chúa Trời là đấng chuẩn bị tất cả mọi thứ vì mình ạ. 좋은 것만 있는 것은 아닙니다. 그죠? Không phải là chỉ có mỗi điều tốt thôi đúng không ạ? 안 좋은 일도 Kể cả điều không tốt ạ. 주님이 준비해 주신 것이다. Đức Chúa Trời cũng là đều là cái mà Đức Chúa Trời chuẩn bị ạ. 예, 그것을 알 때 Khi mà mình nhận biết được điều đó 우리도 다윗처럼 찬양할 수 있습니다. thì chúng ta cũng có thể ca ngợi như David ạ. 그렇잖아요. 아, 모든 것이 주님 뜻대로 되고 있다. Tất cả mọi thứ đều là đang được diễn ra theo ý muốn của Chúa. 또 하나 글이 있는데요. Và có một chia sẻ này nữa ạ. 하나님이 여러분의 인생이라는 요리에 어떤 양념을 넣을 때 그것을 다 받아들이십시오. Khi mà Đức Chúa Trời cho bất cứ một cái gia vị nào vào trong món ăn được gọi là cuộc đời của mọi người thì mọi người cũng hãy tiếp nhận nó. 요리하는 과정에는 맛이 없을 수 있습니다. Trong quá trình nấu ăn thì có thể không ngon ạ. 그러나 완성된 후에는 Nhưng sau khi mà hoàn tất món ăn 그것이 얼마나 맛있는 요리가 되었는지 알 수 있을 겁니다. mình có thể biết được rằng đây là một cái món nấu ăn ngon đến mức nào. 예, 우리 뭐 인생 속에 막 여러 가지 일들이 일어나잖아요. Ở trong đời sống của chúng ta có rất là nhiều việc xảy ra đúng không ạ? 이거는 불필요한 일인 것 같은데 Nhiều khi chúng ta nghĩ rằng cái việc này nó đâu cần thiết đâu nhỉ? 왜 이런 일이 있을까? Sao lại có cái chuyện này xảy ra rồi đó? 이거는 잘못된 일이야. Đây là một chuyện sai lầm rồi. 그런데 Tuy nhiên ạ, 우찌무라 간조의 간증처럼 giống như lời làm chứng của Uchimura 그 Kanjo ạ, 모든 것이 다 필요했구나. tất cả mọi điều đều là những cái cần thiết ạ. 나를 위해서. Vì mình ạ, 그런 마음이 참 필요한 것 같습니다. đó là điều có lẽ là tấm lòng cần thiết ạ. 우리가 믿음으로 산다는 것은 Cái việc mà chúng ta sống bằng đức tin ạ, 믿음으로 산다는 건 어떤 의미입니까? việc chúng ta sống bằng đức tin bởi đức tin có nghĩa là gì ạ? 믿음이 좋다는 거는 뭐예요? Đức tin tốt có nghĩa là gì ạ? 어떻게 생각하세요? Mọi người thì nghĩ thế nào ạ? 믿음의 대상은 누굽니까? Đối tượng của đức tin là gì ạ? 하나님을 믿는 거예요. 하나님. Là tin vào Đức Chúa Trời ạ. 하나님을 믿는 거예요. Tin vào Đức Chúa Trời ạ. 그럼 하나님 어떤 분이신지를 알아야 되잖아요. Vậy thì mình phải biết Đức Chúa Trời là đấng như thế nào đúng không ạ? 하나님은 성경에 어떤 분이신지가 자세히 기록이 돼 있는 Ở 거예요. trong sách Kinh Thánh có ghi chép chi tiết cho chúng ta biết Đức Chúa Trời là đấng như thế nào ạ? 결국에 믿음이라는 건 말씀이랑 연결이 됩니다. Vậy thì tức là đức tin của chúng ta thì được liên kết với lời của Chúa à? 말씀에 나오잖아요. 다 나오잖아요. Tất cả mọi thứ thì đều nói đến trong lời của Chúa đúng 지금 không ạ? 우리가 말씀 배우고 있잖아요. Và chúng ta thì đang học lời của Chúa đúng không 그래 ạ? 이 말씀을 성경을 잘 배우면 Nên khi mà chúng ta học lời của Chúa thật tốt 믿음의 사람이 되는 거예요. mình sẽ trở thành con người của đức tin 아 그렇구나. 하나님 이런 분이시구나. hóa ra là Đức Chúa Trời là đấng như thế này. 아 이런 하나님을 내가 붙잡고 살아가야 되겠다. Là Đức Chúa Trời như thế này thì mình phải nắm giữ lấy Ngài mà 그 sống. 믿음의 길을 먼저 걸어갔던 그 사람들처럼 Giống như những người đã bước đi trên con đường của đức tin phía trước mình 나도 똑같이 그 마음으로 살아야 되겠다. thì mình cũng phải mang theo tấm lòng y chang như họ để sống. 우리가 같은 믿음의 마음을 가졌다. 이렇게 돼 있습니다. Chúng ta đã mang theo cùng một tấm lòng với cùng một đức tin. 그냥 마음이 아니고요. Không phải là một tấm lòng bình thường 믿음의 마음을 가졌다 이랬습니다. mà ở đây đã nói là tấm lòng của đức tin
우리는 믿음 가지고 살아야 돼요. Chúng ta phải sống và mang theo đức tin ạ. 예, 그러면 즐거워할 수 있어요. Nếu vậy thì có thể vui mừng ạ. 사울이요. Saul ạ. 다윗이 등장한 이후에 Sau khi mà David xuất hiện ạ, 이 사울이 다윗을 두려워했는데 Saul thì đã sợ David à? 그 이유는요. Lý do à? 하나님이 다윗과 함께하는 것을 보고 Ông thấy được việc Đức Chúa Trời ở cùng với David à? 사울이 두려워했어요. Mà Saul đã sợ à? 어, 굉장히 두려웠던 것 같아요. Có vẻ Saul rất sợ à? 거기에 강조가 돼 있거든요. Bởi vì ở đây có nhấn mạnh à? 아주 매우 두려워했다 이런 강조가 돼 있어요. Ở đây được nhấn mạnh là rất sợ à? 근데 왜 사울은 왜 두려웠을까요? Nhưng mà tại sao Saul lại sợ à? 사울에게는 하나님 없었거든요. Bởi vì Saul thì không có Đức Chúa Trời à? 하나님이랑 함께하는 그 사람은 두려운 게 없어요. Người mà có Đức Chúa Trời ở cùng thì không có gì sợ à? 문제는 내 마음에 하나님 역사하지 않나? 그게 중요한 거예요. Nhưng vấn đề quan trọng ở đây là Đức Chúa Trời có làm việc trong tấm lòng của mình hay không à? 내가 불사르는 자 중에 누웠는데 Như ở trong Kinh Thánh ạ, David đã nói là con như đang ở giữa bầy sư tử à? 누가 날 죽이려고 쫓아오는 거예요. Tức là có những người là đuổi theo mình để cố giết mình à? 예. 두려운 상황이잖아요. Đây là một cái hoàn cảnh sợ đúng không ạ? 그런데 다윗은 Nhưng David à, 하나님이 있잖아요. có Đức Chúa Trời à? 그러니까 그렇게 많은 시편이 나온 겁니다. Bởi vậy nên ông mới có thể viết nhiều thi thiên như vậy à? 예. 하나님은 나의 피할 바위시고 Đức Chúa Trời là tảng đá 산성이시고 để tôi ẩn náu và là thành trì kiên cố của tôi. 요새시고 하나님을 생각하니까 마음이 평강한 거예요. Khi mà nghĩ đến Đức Chúa Trời thì lòng David được bình an à? 그런 어려운 상황 속에서 Ở trong một cái hoàn cảnh khó khăn như vậy, 다윗이 10년 동안 사울에게 쫓겼어요. David đã bị Saul đuổi giết trong vòng suốt 10 năm à? 다윗이 얼마나 고생을 많이 했습니까? David đã khổ sở biết bao à? 사울은 Saul à? 80세에 전쟁에 나가서 죽었어요. Đã chết sau khi ra chiến trận vào năm 80 tuổi à? 그런데 다윗은요. Và David à? 70세에 노환으로 죽었잖아요. Đã chết vào năm 70 vì tuổi già đúng không ạ? 사울이랑 완전 차이가 나죠. Hoàn toàn khác với lại Saul đúng không ạ? 그러니까 사울은 80세인데 전쟁에 나갈 만큼 강건했다는 거예요. Saul ạ, 80 tuổi rồi nhưng vẫn ra chiến trận ạ, thì tức là ông vẫn còn khỏe mạnh ạ. 근데 다윗은 Còn David ạ, 고생을 많이 한 거예요. chịu khổ rất nhiều ạ. 마음 고생을 많이 했다고요. Chịu khổ trong tấm lòng rất nhiều ạ. 그러니까 그렇게 차이가 나는 거예요. Nên là có cái sự khác biệt như thế này ạ. 다윗이 사울에 쫓겨서 10년 넘게 살았습니다. David đã phải sống một cuộc đời bị Saul đuổi suốt 10 năm 그 ạ. 말은 10년 동안 집에 못 갔다는 Có 거예요. nghĩa là suốt 10 năm ông không có thể quay trở về nhà. 제가 5일 동안 나가서 잤잖아요. Thầy chỉ đi ra ngoài ngủ 5 ngày rồi về thôi ạ. 예. 피곤하더라고요. Đã thấy là rất là mệt mỏi rồi ạ. 어떤 목사님은 5일 동안 화장실을 못 갔어요. Thậm chí có một mục sư là trong đoàn là suốt 5 ngày không đi vệ sinh được ạ. 어떻게 해요? 화장실 5일 동안 못 가면? 5 ngày không đi vệ sinh được thì thế nào ạ? 그러니까 불편한 거예요. Tức là ra ngoài thì cảm thấy rất là không thoải mái à? 근데 다윗은요? Nhưng mà David thì sao ạ? 10년 동안 집에 못 들어갔다니까. Không có thể được về nhà trong suốt 10 năm ạ. 그 고향에 가고 싶어서 막 노래하잖아요. Ông thậm chí còn ca hát vì muốn về nhà đúng không ạ? 예? 누가 그 고향의 물을 떠서 나를 먹게 할꼬. Ai sẽ đến về quê ta múc nước cho ta uống? 고생을 많이 한 겁니다. David chịu khổ rất nhiều ạ. 그런데 하나님이 있어요. Nhưng mà có Đức Chúa Trời ạ. 하나님 있으니까 내 마음속에 평강이 이루어져요. Vì có Đức Chúa Trời nên sự bình an được hình thành ở trong tấm lòng của mình ạ. 두려운 게 없어요. Không có gì sợ ạ. 문제될 것도 없어요. Cũng không có cái gì thành vấn đề ạ. 완전히 평안해요. Hoàn toàn bình an ạ. 그러니까 문제는 Vấn đề ạ 우리 마음속에 하나님이 있냐 없냐. là trong tấm lòng của chúng ta có Đức Chúa Trời hay không ạ? 그게 중요해요. Cái đó là quan trọng ạ. 하나님은 평강 그 자체예요. Đức Chúa Trời chính là sự bình an ạ.
하나님 우리 마음의 평강을 이루시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng hoàn tất sự bình an ở trong tấm lòng của chúng ta. 이 사울이 권력을 잡고 있음에도 불구하고 Trong khi Saul đang nắm quyền lực đi nữa, 평강이 없잖아요. nhưng mà vẫn không có sự bình an đúng không ạ? 사울이 다윗을 쫓고 있는데 훨씬 더 유리한 상황인데 Saul còn đang đuổi David, ông ở trong một cái hoàn cảnh có lợi hơn ạ. 평강이 없고 오히려 Nhưng mà ông không có sự 너무너무 bình 두려워요. an, mà ông lại rất là sợ ạ. 그게 맞는 겁니다. Cái đó là 그것이 đúng ạ. 맞습니다. Cái đó là đúng ạ. 우리도 Chúng ta 우리 마음에 하나님 역사하지 않으면 nếu như không có Đức Chúa Trời làm việc ở trong tấm lòng của chúng ta, 우리는 평강한 상황일지라도 thì cho dù ở trong một cái hoàn cảnh bình an đi nữa, 평강한 상황일지라도 우리 마음에 평강은 없을 거예요. thì trong tấm lòng của chúng ta cũng không có sự bình an ạ. 그러나 Tuy nhiên ạ, 우리 주님과 내가 교제하고 있고 khi mà chúng ta có sự thông công với Chúa, 주님 앞에 내가 거리낌이 없고 khi mà mình không có điều gì vướng bận trước mặt Đức Chúa Trời, 예, 주님과 계속 교제하고 있다면 và nếu như mà mình đang liên tục có sự thông công với Chúa, 우린 어려운 상황 속에서도 thì cho dù ở trong hoàn cảnh khó khăn 평강할 수 있을 거예요. chúng ta vẫn có thể được bình an 그게 믿음이에요. 믿음. đó là đức tin 우리는 이 말씀을 믿어야 됩니다. Chúng ta phải tin vào lời này 우리에게도 vì đối với chúng ta 이 큰 물고기가 예비돼 있고 cũng có con cá lớn đã được chuẩn bị 박농쿨이 예비돼 있고 và cũng đã có dây dưa được chuẩn bị 벌레가 예비돼 있는 con 거예요. sâu cũng đã được chuẩn bị 주님이 우리에게 많은 것을 경험하게 하십니다. Chúa cho chúng ta trải nghiệm nhiều thứ 자, 요한 1서 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở răng nhất 요한 1서 Răng nhất 4장 16절입니다. Đoạn 4 câu 16 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿었노니 하나님은 사랑이시라. Đức Chúa Trời nhận biết và tin vào tình yêu thương. Chúng ta nhận biết và tin vào tình yêu thương của Đức Chúa Trời. Đối với chúng ta, Đức Chúa Trời là tình yêu thương. 자, 보통은 이 순서가 맞겠죠. Bình thường thì cái thứ tự này mới đúng đúng không ạ? 네, 알고 Biết 믿었노니 và tin 이게 자연스럽잖아요. Cái này tự nhiên đúng không ạ? 네. 이거는 하나님의 사랑을 깨달을 때, 구원받을 때 말이잖아요. Cái này là nói về cái lúc khi mà chúng ta nhận biết tình yêu thương của Đức Chúa Trời, lúc mà chúng ta nhận được sự cứu rỗi 근데 에베소서 4장을 Như 보세요. là chúng ta mở sang Ephesos đoạn 4 에베소서 4장은 Ephesos đoạn 4 뭐가 다른지 한번 찾아보세요. Chúng ta hãy tìm xem nó khác ở điểm gì 에베소서 4장 Ephesos đoạn 4 13절입니다. câu 13 우리가 다 하나님의 아들을 믿는 것과 아는 일에 하나가 되어 온전한 사람을 이루어 그리스도의 장성한 분량이 충만한 데까지 이르리니 Cho đến khi tất cả chúng ta đều đạt đến sự hiệp nhất trong đức tin và trong sự hiểu biết con Đức Chúa Trời để trở nên người trưởng thành đạt đến tầm vóc đầy trọn của Đấng Christ. 순서가 달라요? Thứ tự ở đây nó lại khác 어때요? Mọi người thấy thế nào 순서 다르죠? Thứ tự khác với lại cái đoạn vừa nãy đúng không 저는 이거 궁금하더라고요. Thầy cũng thắc mắc cái này 아는 것과 Giữa cái việc 아는 것이 먼저 나오고 믿는 게 나와야 되는데. đáng lẽ ra phải là biết trước rồi tin chứ 네. 그런데 이건 이 아는 것은 단순한 지식이 Nhưng 아니거든요. mà cái việc biết ở đây nó không phải chỉ đơn thuần là tri thức 경험을 말하는 거예요. 경험. Nó nói về cái sự trải nghiệm 그러니까 우리가 하나님 믿잖아요. Chúng ta thì tin Đức Chúa Trời đúng không ạ 그런데 말씀을 경험하기는 Tuy nhiên để chúng ta trải nghiệm lời của Chúa 사람마다 다를 겁니다. mỗi người sẽ khác nhau 그죠? Đúng không ạ 장성한 사람은 Người trưởng thành 하나님의 말씀을 믿고 thì tin lời của Đức Chúa Trời 그 말씀을 행하면서 và vừa làm lời của Đức Chúa Trời đó, 경험하잖아요. trải nghiệm cái lời đó 경험하는 거예요. trải nghiệm lời đó 그래서 D.L. 무디 성경에 보면은 Bởi vậy nên nhìn ở trong sách Kinh Thánh của D.L. Moody T라는 표시, P라는 표시가 기록돼 있다고 하잖아요. ở trong đó thì ông có biểu hiện cái từ chữ T và chữ P đúng không ạ?
P는 이제 경험했다는 뜻이에요. Chữ P có nghĩa là đã trải nghiệm à? 영어로. Ở trong tiếng Anh ấy ạ. 그리고 T는 Còn chữ T à? 내가 실행해 보겠다 이런 뜻이에요. Có nghĩa là tôi sẽ trải nghiệm à? Thực hành à? 그래서 내가 진짜 실제 그렇게 말씀대로 살아보고 Khi mà mình thực tế muốn sống trải nghiệm lời đó ạ. 그걸 경험한 것은 경험했다를 표시한 겁니다. Và ông ạ, khi mà ông thực tế sống theo lời của đó, lời đó và trải nghiệm cái điều đó rồi thì ông biểu thị vào đó. 자, 여기도 Như ở đây ạ. 여기는 이제 신앙생활에 초점이 맞춰진 거잖아요. Ở đây đặt tiêu điểm là đời sống đức tin đúng không ạ? 그러니까 이제는 Bởi vậy nên bây giờ ạ, 우리가 믿는 대로 경험을 해야 돼요. chúng ta phải trải nghiệm theo những gì mà mình tin ạ. 구원받을 때는 홍해가 먼저 갈라져요. Khi mà nhận được sự cứu rỗi là trước tiên là biển đỏ được rẽ ra ạ. 다 하나님 해주시고 우리가 건너가요. Đức Chúa Trời làm sẵn rồi, chúng ta chỉ việc đi qua thôi ạ. 근데 이 신앙생활을 하면서는 Nhưng mà khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ, 요단강에 먼저 들어가야 돼요. thì trước tiên là chúng ta phải xuống sông Giô-đanh trước ạ. 그러면 경험하게 되는 거예요. Rồi như vậy chúng ta mới được trải nghiệm ạ. 우리가 하나님도 믿고 chúng ta- 성경 말씀을 다 믿습니다. Chúng ta tin Đức Chúa Trời và chúng ta đều tin Kinh Thánh ạ. 그러면 믿는 대로 Nếu vậy thì ạ, 이제 행하면 돼요. chúng ta phải làm theo những gì mà mình tin ạ. 그러면 이제 경험하게 돼요. Và rồi như thế này, bây giờ chúng ta sẽ được trải nghiệm ạ. 그러니까 믿는 것과 아는 일에 Bởi vậy nên 하나가 trong cái việc 돼서 tin và việc biết, hiểu biết nó phải là một ạ. 그 경험이 필요한 거예요. Mình cần có cái sự trải nghiệm đó ạ. 하나님 우리에게 많은 경험을 하게 하실 겁니다. Đức Chúa Trời sẽ cho chúng ta được trải nghiệm nhiều cái ạ. 예. 그 가운데는 Và ở trong đó ạ, 어려운 일도 분명히 있을 거예요. nhất định sẽ có những việc khó khăn ạ. 예. 쉬운 일도 있죠. Cũng sẽ có những việc dễ ạ. 쉬운 일도 당연히 경험해야 되고 Việc dễ đương nhiên chúng ta cũng phải có sự trải nghiệm ạ. 어려운 일도 경험하게 하시고 Nhưng mà trong việc khó khăn, Ngài cũng làm cho trải nghiệm 또 ạ. 좋은 일과 나쁜 일을 경험하게 하시죠. Và Ngài cũng cho mình được trải nghiệm việc tốt, việc xấu đúng không ạ? 경험 안 하면 모르잖아요. Nếu không có trải nghiệm thì không biết đúng không ạ? 경험하면 다 알게 Nhưng mà 되잖아요. khi mà trải nghiệm rồi thì mình sẽ biết ạ. 하나님이 나를 위해서 준비하신 거예요. Là Đức Chúa Trời chuẩn bị cho mình ạ. 예. 그러니까 얼마나 좋습니까? Bởi vậy nên điều đó là tốt đẹp biết bao ạ. 그런 과정을 통해서 Thông qua quá trình đó ạ, 우리가 점점 하나님의 손에 쓸만한 그릇이 되어가는 겁니다. mà chúng ta có thể dần dần trở thành một chiếc bình đáng để Đức Chúa Trời sử dụng ạ. 하나님은요 전도할 사람도 예비하셨다고 돼 있어요. Đức Chúa Trời cũng đã dự bị những người có thể để truyền giảng ạ. 이 성 중에 Trong thành này 내 백성이 많도다. có nhiều dân ta. 구원받을 만한 사람을 주님이 아시거든요. Chúa biết có những người có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 Và 전도자와 연결해 주시는 거예요. Chúa liên kết cho người truyền giảng ạ. 전도자를 준비하시고 Chúa chuẩn bị người truyền giảng 구도자를 진리를 찾는 사람을 준비하신 겁니다. và Chúa cũng chuẩn bị sẵn người tìm kiếm chân lý, 우리가 ạ, tìm kiếm sự 전도하는- cứu chuộc ạ. 우리 전도되는 모습을 보면요. Khi mà nhìn vào hình ảnh mà chúng ta đi truyền giảng ạ, 참 주님의 인도하심을 이렇게 볼 수 있는 그런 경우가 있잖아요. cũng có những trường hợp chúng ta thấy được cái sự dẫn dắt của Chúa đúng không ạ? 주님이 나를 진리 가운데로 인도하셨구나. Chúa đã dẫn dắt mình vào trong chân lý. 주님이 다 준비해 놓으셨거든요. Chúa đều đã chuẩn bị ạ. 그리고 사도 바울에게는 Và đối với sứ đồ Phaolô ạ, 이 사람은 người này ạ, 내 이름을 이방인에게 전할 나의 택한 그릇이라. 그릇. người này là vì ta đã được nói là sứ đồ Phaolô là người này, ta đã chọn người này là một công cụ cho ta để đem danh ta đến cho dân ngoại ạ. 하나님이 사도 바울을 보셨어요. Đức Chúa Trời đã nhìn vào sứ đồ Phaolô ạ. 그가 사울일 때 보신 거예요. Ngài đã nhìn vào Phaolô khi mà ông còn là Saul ạ. 그리고 준비하셨습니다. Và Ngài đã chuẩn bị ạ. 사울이라는 사람의 이름을 바울로 바꿔 주시죠. Đức Chúa Trời đã đổi cái tên Saul thành Phaolô đúng không ạ? 이방인에게 복음 전할 일꾼을 준비하신 거예요. Tức là Đức Chúa Trời đã chuẩn bị người làm công để truyền giao tin lành của Chúa đến với dân ngoại ạ. 예. 우리 베트남에도 Ở Việt Nam của chúng ta ạ, 복음 전할 일꾼을 준비하셨습니다. 분명히 준비하셨습니다. kiểu gì Đức Chúa Trời chắc chắn đã chuẩn bị sẵn người làm công để truyền giao tin lành ở đây ạ. 이 교회의 일은 Công việc của hội thánh ạ, 사람이 해야 돼요. 사람이. là con người phải làm ạ. 그렇잖아요. Còn gì ạ? 사람의 역할과 하나님의 역할이 맞물려져 있는 겁니다. Vai trò của con người và vai trò của Đức Chúa Trời đã được định sẵn ạ. 하나님은 사람 없이는 일을 안 하시는 거예요. Không có con người thì Đức Chúa Trời sẽ không làm việc ạ. 우리는 하나님이 없으면 일을 성취할 수가 없습니다. Và nếu như mà chúng ta không có Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng không có thể hoàn tất công việc được ạ. 그 사람이 필요하거든요. Nên là con người là cần thiết ạ.
하나님이 일꾼도 준비해 놓으신 거예요. Đức Chúa Trời cũng chuẩn bị người làm công à? 분명히 일꾼이 있을 겁니다. Rõ ràng là sẽ có người làm công đó đã được chuẩn bị à? 하나님의 일을 할 수 있는 일꾼. Người làm công có thể làm công việc của Đức Chúa Trời à? 이 사람을 그릇으로 많이 비유하거든요, 성경에는. Ở trong Kinh Thánh thì hay ví con người với chiếc bình à? 그릇이 Cái bình à? 이렇게 작은 그릇도 있잖아요. Cái bình thì cũng có thể là cái bình nhỏ à? 큰 그릇이 되면은 Thế nhưng mà khi mà trở thành một chiếc bình lớn à? 많은 것을 담을 수 있죠. Nó có thể chứa được nhiều cái ở trong đó đúng không ạ? 이 그릇을 넓히는 거예요. 우리 하나님이 훈련시키시는 것은 Cái việc mà 우리의 Đức Chúa 그릇을 점점 넓히는 거예요. Việc mà Đức Chúa Trời huấn luyện chúng ta là để làm mở rộng chiếc bình của chúng ta ra. 성경에는 10부장도 있고 50부장도 있습니다. Ở trong sách Kinh Thánh cũng có người chỉ huy 10 quân và người chỉ huy 50 quân đúng không ạ? 100부장도 있고 Cũng có người chỉ huy 100 quân ạ. 1000부장도 있어요. Cũng có người chỉ huy 1000 quân ạ. 그 1000부장은 Người chỉ huy 1000 quân ạ. 1000명을 담는 그릇이에요. Là một cái bình có thể chứa được 1000 người ạ. 제 베트남에 복음을 전하기 위해서 Để có thể truyền giao tin lành ở Việt Nam ạ. 어떤 특별한 일꾼이 누가 있을까요? Sẽ có một người làm công đặc biệt nào đây ạ? 하나님은 그 사람을 반드시 준비하십니다. Đức Chúa Trời nhất định chuẩn bị người đó ạ. 그 마음에요. Ở trong tấm lòng ạ. 내가 정말 쓰임 받고 싶다. 그런 마음이 올라오는 사람들이 있어요. Sẽ có người trào dâng cái tấm lòng là mình nhất định muốn được sử dụng ạ. 주님이 나를 위해서 이런 큰 은혜를 주셨는데 Đức Chúa Trời đã ban cho mình ân điển lớn như thế này rồi. 정말 주님을 위해 살고 싶다. Mình muốn thực sự sống vì Chúa. 그런 마음이요. 아무한테나 올라오는 게 아닙니다. Không phải là bất cứ ai cũng có cái tấm lòng như vậy trào dâng lên đâu ạ. 하나님이 준비하신 그 사람에게 그 마음을 주십니다. Chúa ban tấm lòng đó cho người mà Đức Chúa Trời chuẩn bị ạ. 그리고 여러 가지를 경험하게 하시는 거예요. Và Đức Chúa Trời sẽ cho người đó trải nghiệm nhiều thứ ạ. 왜냐면 훈련받지 않고는 Bởi vì ạ, nếu như không được huấn luyện ạ, 어떻게 사용하시겠어요? thì làm sao mà được sử dụng ạ? 마음은 원이로되 Lòng thì muốn ạ. 뭐가 약하도다 그랬죠? Nhưng mà ở đằng sau có nói là cái gì yếu đuối à? 몸이 약하도다 그랬나? thân thể 육신이 약하도다. thể xác yếu đuối à? 두 가지 다 필요하거든요. Cả hai cái đều cần thiết à? 마음도 있어야 되고요. Cũng vừa phải có tấm lòng, 능력도 있어야 되는 cũng phải có 거예요. năng lực nữa. 그래야 하나님 쓰시거든요. Phải thế thì Đức Chúa Trời mới sử dụng à? 그 마음만 막 있으면 뭐예요? Có mỗi tấm lòng không thì làm gì à? 능력이 없는데. Trong khi không có năng lực à? 능력만 있으면 뭐 하겠어요? Có năng lực không thì làm gì à? 마음이 없는데. Trong khi không có tấm lòng 둘 다 à? 있어야 돼요. Phải có cả hai à? 하나님 그 사람을 분명히 찾고 계시고 Chúa Trời chắc chắn nhất định tìm kiếm người đó. 또 찾으셨으면 Và khi mà tìm 준비하고 kiếm 계시고 được rồi thì Đức Chúa Trời để cho người đó có thể chuẩn bị à? 분명히 나옵니다. Nhất định sẽ có à? 자, 그 날이 빨리 오면 좋겠어요. Thầy rất mong rằng ngày đấy mau đến à? 이 베트남의 선교를 정말 책임질 사람. Người mà thực sự chịu trách nhiệm cho việc truyền giáo ở Việt Nam. 베트남 사람으로서 Với tư cách là một người Việt à? 같은 종족에게 Đối với đồng bào của mình, 정말 불과 같은 마음이 mang theo một cái tấm lòng giống như lửa thiêu đốt à? 마음에 올라오는 사람. Trào dâng lên à? 내가 복음을 말하지 않겠노라 하면 Suy nghĩ rằng nếu như mà tôi không truyền giao tin lành 중심이 불붙는 것 같아서 thì lòng tôi như thiêu như đốt, 견딜 수가 없나이다. đến mức tôi không chịu được. 그런 사람이 쓰임 받는 거예요. Người như vậy sẽ được sử dụng à? 예, 그 마음 하나님 주시는 거거든요. Tấm lòng đó là Đức Chúa Trời ban cho à? 그런 마음 가진 사람들이 반드시 나올 겁니다. Nhất định sẽ có người có tấm lòng như vậy 그리고 xuất hiện à? 하나님은 그 사람을 통해서 일하셔요. Và Đức Chúa Trời sẽ làm việc thông qua người đó à? 훨씬 더 발전할 겁니다. Sẽ phát triển hơn Uy rất quyền. nhiều ạ. Hội thánh của chúng ta sẽ phát triển hơn rất nhiều ạ. 하나님 모든 것을 다 준비하시는 거예요. Đức Chúa Trời là đứng chuẩn bị tất cả mọi thứ ạ. 예, 그런데 예, 원해야지만 되죠. 모든 Tuy 게 nhiên ạ, 원해야지. mọi thứ ạ, phải là muốn mới được ạ. 그렇죠? Đúng ạ. 하나님이 준비하신 좋은 것을 우리가 얻을 수도 있고 Chúng ta cũng có thể đón nhận được những điều tốt mà Đức Chúa Trời chuẩn bị ạ. 예, 하나님이 준비하신 책망 속으로 우리가 들어갈 수도 있고 Nhưng mà chúng ta cũng có thể đi vào trong sự trách mắng mà Đức Chúa Trời chuẩn bị ạ. 예, 한 가지 확실한 것은 Nhưng mà có một điều chắc chắn ạ, 하나님은 다 준비해 놓으셨다. là Đức Chúa Trời đều đã chuẩn bị sẵn ạ. 누구를 위해서요? Là vì ai ạ? 나를 위해서. Vì mình ạ. 그러니까 받는 게 좋은 거죠. 받는 Và vậy 게. nên cái việc tiếp nhận là tốt đúng không ạ?
그게 믿음의 마음이에요. Cái đó là tấm lòng của đức tin à? 하나님이 그렇게 성경에서 그렇게 말씀하셨으니까 Vì ở trong Kinh Thánh đã nói như vậy à? 그거를 믿는 것이 Thì cái việc mà chúng ta tin à? 그게 믿음입니다. Đó là đức tin à? 믿으면요 편해요. 믿으면 편해요. Tin thì thoải mái à? 믿음이라는 것은 맡긴다는 뜻도 있어요. Tin cũng 거기에. có nghĩa là giao phó à? 믿음은 이제 신뢰한다라는 뜻도 있고 맡긴다라는 뜻도 있어요. Tin nó cũng vừa có nghĩa là tin tưởng và cũng có một phần nữa đó là giao phó à? 내 모든 염려를 주께 맡겨 버리라 그랬죠. Hãy giao phó mọi gánh nặng và lo âu của con lên cho Chúa. 맡기면 쉬운 거예요. Giao phó lên thì dễ à? 얼마나 쉽습니까? Dễ biết bao à? 짐. 제가 이번에 캐리어를 가져오지 말라고 하셔가지고 짐을 이렇게 들고 갔어요. 들고. Lần này thì mọi người có nói là đừng có mang vali đến nên là thầy đã không có mang theo vali và chỉ mang theo một cái ba lô đồ thôi nên là thầy phải xách đồ à? 너무 무겁더라고요. Mà xách thì rất là nặng à? 근데 비행기 수화물에다가 맡기면 Nhưng mà khi mà mình giao cho gửi đồ ký gửi ở sân bay à? 맡기면 편하잖아요. Mình giao cho người ta rồi thì thoải mái đúng không ạ? 비행기에서 짐을 가져가거든요. Bây giờ thì người ta sẽ tự chuyển vào máy bay cho mình à? 우리 안에 있는 많은 것을 맡겨야 됩니다. Chúng ta phải giao phó nhiều cái ở trong mình lên cho Chúa à? 그래야 편해지는 거예요. Phải thế thì mới thoải mái được à? 맡기는 게 믿음이에요. Giao phó là đức tin à? 그러니까 이 믿음대로 산다는 그 사람은 Mà vậy nên người mà sống theo đức tin à? 하나님께 모든 것을 맡기고 살아가는 사람이에요. Là người có thể giao phó mọi thứ của mình lên cho Chúa mà sống à? 그러니까 그 사람은 평강하게 Và 돼요. người đó thì sẽ bình an à? 기도하고 Chúng ta cùng cầu 마치겠습니다. nguyện kết thúc à? 여호와 이레의 하나님, Đức Chúa Trời Jehovah Ire, 모든 것을 나를 위해 준비하시는 고마우신 아버지 하나님, cảm tạ ơn Đức Chúa Trời Cha của chúng con là đấng dự bị cho chúng con mọi thứ 우리가 성경에 기록된 대로 theo như những gì Kinh Thánh ghi chép. 하나님의 모든 말씀을 믿고 살아갈 수 있도록 Xin 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể tin vào mọi lời Kinh Thánh và sống. 하나님께서 요나를 사랑하셔서 Đức Chúa Trời đã yêu thương Jonah, 요나를 징계하시고 đã sửa phạt Jonah. 또 어리석은 그 마음을 그 작은 벌레를 통해서 일깨워 Và 주셨습니다. Chúa cũng đã làm vực lại tấm lòng đó bằng một con sâu nhỏ. 또 우리에게도 벌레를 준비해 주시고 Xin Chúa cũng chuẩn bị con sâu cho chúng con. 또 큰 물고기도 준비해 주시고 Xin Chúa cũng chuẩn bị loài cá lớn cho chúng con. 우리가 주님이 준비해 주신 모든 것을 달게 받을 수 있도록 Ông nguyện 도와주시옵소서. xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể tiếp nhận mọi thứ mà Chúa chuẩn bị. 우리 마음 가운데 합당치 못한 것이 있다면 Và nếu như trong tấm lòng của chúng con có những điều gì chưa đúng đắn, 그것을 과감하게 내어 버리고 thì nguyện xin Chúa giúp đỡ để cho chúng con có thể quả cảm vứt bỏ những cái đó. 주님과의 관계를 회복할 수 있도록 Và để 도와주시옵소서. cho chúng con có thể hồi phục mối quan hệ với Đức Chúa Trời. 베트남을 위해서도 모든 것을 준비해 주시는 그 하나님의 사역을 저희들이 믿습니다. Chúng con tin vào công việc của Đức Chúa Trời là đấng chuẩn bị mọi thứ cho công tác truyền giao tin lành ở Việt Nam. 우리가 그것을 위해서 기다리고 함께 기도할 수 있도록 Xin Chúa giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể vừa chờ đợi và vừa cầu nguyện cho việc đó. 또 주님께서 준비하신 하나님의 백성들, 구원받을 사람 또한 저희들이 보고 전도할 수 있도록 Xin Chúa 도와주시옵소서. giúp đỡ để cho chúng con có thể nhìn thấy và truyền giảng cho dân của Đức Chúa Trời và là những người mà sẽ nhận được sự cứu rỗi. 하나님의 일이 저희들에게 기쁨이 되고 또 보람이 될 수 있도록 도와주시기 원합니다. Nguyện xin công việc của Đức Chúa Trời có thể trở thành niềm vui và sự ý nghĩa đối với chúng con. 예수님 이름으로 Chúng con thành kính 기도드렸습니다. cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 영상 하나 보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng xem một video ạ.